Okay, hello everyone. I hope you are all doing well and you are all having a great time at home working on the second topic that we focus on in our program, which is about emotional intelligence. And welcome to the third section. I think it is one of the central focus in the program, which is about how to effectively make use of the time that we have every day. And also how to learn to prioritize the task and the work, how to make decisions on different things that we would like to do in a day. But before we move on to the next topic, I would like to go back a little bit about what we have been doing in our class on Monday and Tuesday. Now, hopefully you remember on the first day, we had a chance to reflect on ourselves a little bit. Then we had an activity called self-perceptions and peer perceptions, when we had a chance to look back at ourselves, think carefully about what we actually know about ourselves, what are our values, what are our strengths and weaknesses. But at the same time, we also explore what people around us think about ourselves in these situations. In the second activity, we also worked in group to explore and investigate different options of potential jobs for your future as an English study students. And we have different groups exploring requirements that the companies might ask you to be able to demonstrate when you apply for jobs. I think and I hope that you have gained some of the ideas about what the requirements are for different positions, like teachers, tour guides, freelancers, working for TV, working for media in the future. That might give you a general ideas about what is out there that people want you to be able to do. And also what do you need to prepare in the next 2 years before graduating from the university. And I remember I have also shared with you a little bit about the nature of our life nowadays, especially after COVID-19. The world has been described as a VUCA world, with the four letter VUCA stand for four different features. The first one is the V, which is the volatility, something that is changing on the time, that requires to update on the time, to analyze and evaluate all the time. The U letter stands for uncertainty or unstable. Nothing can be sure of. We are not certain about anything with the changes and the fluctuation nowadays. And then the C stands for the complexity of the world that we are living in. And finally, the A stands for the ambiguity. Together with this, we also explore the 7 critical or crucial characteristics or skills that we need to learn and improve ourselves if we really want to be competitive in the job market in the 21st century, globally, not just in Vietnam. It's not my expectation to think about how to develop and prepare yourself for all of these 7 skills, but at least we need to take some of them and think about how we can learn and improve ourselves and make it our strengths when we apply for jobs in the future. Among these, I think one of the key aspects that I emphasized was the critical thinking. Together with the initiative, the ability to manage your own job and your duty, so that you know what you have to do before people remind you. Together with that, we need to improve our creativity, problem-solving skill, but also very important is to trigger your curiosity and asking the why question more in the world we are looking at and the world we are living in. But seriously, I would like all of you to think carefully about what you want for your future. In the world today, it can be that complicated, and it's getting harder and harder for people to compete and get a good life, but it's not impossible for people who are well prepared. And I think one of the main contents that we also focus on in the first day of class was to look at what Stephen Covey suggested is a whole model,
where we look at ourselves as a whole human being rather than just somebody who can work. So accordingly, that model's features are four components that makes up ourselves, which includes our body, our mind, our heart, and our spirit. Now, hopefully you remember the body doesn't mean it's our appearance or our beauty, but together with other aspects, it form a whole unit that we represent ourselves and show our values to the company that would like to recruit us to work for them. And in particular, the mind represents our IQ, our mental strengths, which is demonstrated by our knowledge, the understanding, the skills that we learn. So all of these understanding and knowledge decide our vision for the future, where we want to go to in the next 5 years, 10 years, or even before we die. And if we work for a company, the vision that we identify for ourselves together with the company, that's decide the target or the objectives that we want to achieve. Together with that vision and to achieve the visions, we need to be supported by a strong body, which means that we need to have the discipline that is required to turn our target, to turn our objectives into reality. Alongside with that, the other components that really decide our passion, both in working and also in life, is the heart. How much we love the jobs that we are doing, it all depends on the component of the heart or the passion. By passion, we mean something that we really love to do, regardless of how much time it takes, how much money it costs, how much energy we have to invest into that. We still feel happy. We can just spend days and nights and just doing that. And yet we still feel joy, and we feel so happy and grateful that we have a chance to do all of those kind of things. And the fourth component, which is considered to be the central, and that is our spirit, which in turn that represents our conscience, or in Vietnamese we call that lương tri or lương tâm, and that involves our morality or the ethics. And without conscience, without a good sense about the meaning and the contribution of our life, all of the other three components turn out to be meaningless, or they do not have any values, because even when we can achieve a lot, if we can accomplish a lot, it doesn't contribute to a sense of a good human being, of a moral human being. So all of these forms the foundations and give us a chance to reflect on ourselves, and hopefully you had some time to step back to think about your life and identify new goals for your future. We still have 2 more years to continue. And so if you remember in the first assignment in class that we did, each of you was asked to identify which of the areas, is it the mind or the body or the conscience, or the spirit or the heart, that you really want to improve and to take action. So on this basis, right now, what I have been asking you to do at home is to look at the videos and to do the reading in relation to emotional intelligence. And that's kind of foundation knowledge, but allows you to think about and reflect upon your own emotions, your own feeling in daily life, as well as at work, if you go to work with other companies, or if you go to work with people around you. We might learn to observe more and to be aware more of how we feel in specific situation. And if we are aware of the emotion that we are having, you already take the first steps in better control, better supervising your emotion to avoid problems at work, to avoid conflicts at work. And also, even if we are in conflict, we know how to deal with the situation in a good way that we don't have to regret later. Right, so these are the content that we have covered so far in the course. And I hope you remember that the next part in our course is to look at something more practical.
And I think myself, I think that this is very important for everybody to learn and to think about, which is about how to make use of our 24 hours a day in a more effective way, in a more productive way. And also we learn how to prioritize different jobs, different tasks, different duties in the day, in a way that you feel really happy. So before I start today, I would like to first share the screens so that you can look at the content with me at the same time. I will talk alongside with what I show on the screen so that it's easier for you to follow the content of the lesson today. Okay, so just give me a second to start the screen. Okay, here you are. Right, why I think that the ability to manage our time, manage the 24 hours that we have every day is really important. Now, if you look at the situation here, if you find yourself in one of these situations, it signals to you that maybe it's the time for you to think about how to make use of your time better, how to step back and think about planning the activities of your day in a more effective way. If you find yourself usually late for deadlines, you're running behind deadlines that you feel tired of, like homework, assignment, deadlines set by the teachers, that you feel that you're never in good control and finish everything before the deadlines. That's the first problem that I believe a lot of students might have. And if you feel yourself not having enough time to fit in, to do things that you really love to do, like even if you want to see your family, you say, wait a minute, I don't have time, I need to finish the homework. Or if you want to go out with your friends, if you want to finish a book, if you want to visit a place that you really want to go to, and you find yourself not having enough time to do all of those kind of things that you really enjoy, it signals to you that we need to change something. We need to plan and better manage something in our life. One more signal of this is also if you feel tired of doing things that you feel, wait, I have no control of what's going on in my life. I have no control of what I want to do, but I have to do things that people keep telling me to do. That's also one of the signals to tell you that we need to slow down and rethink. Or hopefully some of you might have this kind of feeling when you lie down to sleep at night, you feel exhausted, you have no more energy in your body. But yet, if you reflect on the 24 hours you have spent during the day, you realized that you haven't achieved much, you haven't get much done. But still, you feel like the day went by and nothing has been achieved, but yet all of your energy has gone and you don't feel happy. You feel regretted. You feel that you have wasted 24 hours in a day. And a time in your life that you feel really empty, you feel disoriented, and you feel confused. In other words, in Vietnamese, nếu mà một ngày nào đó mà mình thức dậy vào buổi sáng mà mình cảm thấy là cuộc đời mình sao mà nó trống rỗng, mình chẳng biết làm cái gì kế tiếp, hay là mình chẳng thấy một cái phương hướng nào đó rõ ràng, hay là mình cảm thấy mọi thứ trở nên rất là confusing, cảm thấy rất là bối rối, mình không biết là mình làm cái gì, mình đi về đâu và mình như thế nào. So these are the symptoms or the signals that tells you that it is the time, it's high time you need to sit down, you need to step back, you need to refocus a few things in your life. And I think like everyone else, every human being want to achieve, want to complete as many things as we can. We want to achieve and accomplish as many things in life as we can, because the feeling of accomplishment will gives us a sense that we live a happy life, we live a useful life, we are a helpful person, and that brings a happiness in life.
Yet we want to achieve a lot and get a lot done, but at the same time, we want to balance working, studying, enjoying life, everything in life we need to juggle well. And yet everything we do, it's best to have the feeling of enjoyment. So how can we get things done in a balanced way and at the same time we still enjoy? And because we have many years to go, not just a few years, we have to sustain, we have to live a life in a sustainable way, and yet we need to invest into the future so that we can still feel that every day gone by, not only do we achieve a lot and we enjoy a lot, we still have to sustain the future and see that we learn something today so that we can develop more in the future. But the questions people would ask ourselves now is, how can we put everything on the dish together at the same time and maintain balance at the same time? So I think the question how is the key that we have to think about. Now, remember that nobody is super. Remember that everybody has the same amount of time every day, 24 hours a day. To be exact, 24 hours, 1,440 minutes, 86,400 seconds per day. Everybody has the same. Presidents have the same amount of time with you. Teachers have the same amount of time with students. Managers have the same amount of time with their employees. But how can some people manage to do so many things in a day and yet they can still maintain life well, while some other people struggle to finish maybe just some simple task in the day, but yet they still feel very tired, they still feel struggling with what they are doing in their own life. And so just to be chucky a little bit, I think one of the things that I realized that is really funny in life is that the whole world, all of the human being, the whole species, seem to be controlled by the little object with some numbers, that's the clock, that decides everything that we do every day. Something pretty funny. But anyway, everybody follows the same rules, and we have to, we cannot stay away from that, but at least we can learn how to make use of the time. Every second gone by, every minute gone by, every day gone by, we need to feel that we deserved and we have spent the most valuable time in our life rather than wasting it. Now, the first ideas that I would like to share with you regarding how we spend our time in our life is the idea that life is a matter, life is a series of decisions. Life is a series of choices that we have to make every day. Now, let's stop here for a minute and think about your life. Every day, when you get up in the morning, what is the first choice that you make? Could you write down all of the options, all of the choices, all of the decisions that you have to make every day? Think about that. First thing, for example, first thing we would decide early in the morning is what time to get up. Even when you open your eyes and you stop sleeping, you still have to think about, should I get out of the bed right away or should I just lie here a little bit more? So that involves a lot of thinking and a lot of decision making. So I'm going to pause here for about 30 seconds so that you can write out a list of decisions and choices that we make every day. Just a normal day, take any typical days that you have. Ok, chúng ta ngưng ở đây khoảng 30 giây và thầy muốn các bạn suy nghĩ xong mỗi một ngày như vậy chúng ta đưa ra bao nhiêu cái quyết định. Có một cái câu nói mà thầy nghĩ là tất cả chúng ta đều có thể đồng ý, đó là thực ra cuộc sống của mình nó là một cái chuỗi, mỗi ngày nó là những cái quyết định mà chúng ta phải đưa ra, hay là những cái lựa chọn mà chúng ta phải quyết định là mình chọn cái việc gì. Nếu chúng ta suy nghĩ có những thứ là mình làm mỗi ngày, đó là mình nghĩ nó không phải là lựa chọn, nhưng mà thật ra là mỗi thứ chúng ta làm trong cuộc sống hàng ngày nó đều là một cái lựa chọn. Tại lấy ví dụ như là mỗi buổi sáng mở mắt ra thức dậy, chúng ta phải suy nghĩ coi là chui ra khỏi giường ngay lập tức, hay là
thôi cho mình 5 phút nữa ráng nằm nướng tí xíu, cũng là một cái sự lựa chọn. Như vậy thì một cái series, một chuỗi những cái lựa chọn mà chúng ta đưa ra trong cuộc sống hàng ngày, các bạn có thể list ra thử xem đó là những thứ nào. Trong 30 giây, các bạn thử 30 giây trước khi các bạn coi tiếp ha. Right. Okay, to continue. Nhưng mà như trên màn hình các bạn có thể nhìn thấy là cái câu nói là life is a matter of choices. Cuộc sống là vấn đề của cuộc sống là nằm ở chỗ chúng ta lựa chọn như thế nào. Nhưng mà cái vế thứ hai của cuộc sống, John Maxwell nói rất hay là every choice you make makes you. Nhưng mà cái lựa chọn và cái quyết định chúng ta đưa ra đó không phải là nó không có giá trị. Mỗi một cái quyết định chúng ta chọn, mỗi một cái sự lựa chọn chúng ta đưa ra cho cuộc sống của mình đó, nó sẽ hình thành ngược lại chúng ta là ai và chúng ta đạt được cái gì. Và thì cái điều này hoàn toàn đúng. Now, if you make a list of the decisions and the choices that you make every day, here are some examples. Every day, what we need to decide. First thing, what time, when to get up. Then when you get up, the first thing we need to decide is what to do first. Should we take a glass of water? Should we turn on the TV? Should we touch the phone and check Facebook? Check our email first, even before leaving our bed? Or should we go to take a shower first? Should we pray first? Should we brush our teeth first? When it becomes a habit, maybe it's easy, but sometimes we still consider what to do first, what to do next in the day, in the morning. Then for some of you, maybe if you look out the window and you see the rain, and although you have schedule for class and lessons, maybe first decision to think in the day is, should I go to school with the rain? Or should I stay at home, turning on the music, chatting with my friends? That's a decision to make. If you decide to go to school, think about what to wear for today, what clothes to wear. If you open the wardrobe, think about what suits what and what to go with what. If you have a lot of clothes in your wardrobe, maybe it's harder, it takes longer time to make decision about what to wear for today. Thinking about the weather, it's sunny, it's rainy, what suits the weather, what can make you gorgeous to go out. Then it's time to think about breakfast. Should I have breakfast in the day? And if I say yes, what should I eat? Where should I eat? Should I eat at home? Should I go out and just grab a loaf of bread and go to school and eat? Or should I go to a fancy restaurant and asking some friends to join? That's another decision to make. When you go to class, enter the classroom, then we have to think about where to sit, who to sit next to me. Even when you are in the lesson, in the classroom, with your friends, with your teachers, then you can still have a choice to make, whether to pay attention or not to pay attention, whether to listen to the teachers or not to listen to the teachers, whether you sit in the classroom, but your attention goes to what's going on in the conversation on the phone with your friends, or should we really pay close attention to what the teacher is talking or sharing? Or when the teachers organize an activities, group activities in the classroom, you still have the right to choose and to make choice, whether to get involved, to get engaged, or just sit there and observe what's going on. At the same time, enjoy the conversation with your friends, or maybe just checking on Facebook what's going on with your friends, your circle of friends on Facebook. Then following these is lots of things that you have to make decisions. When you are on Facebook, you go from one post to another one. Think about what is interesting for you to read, what is interesting to look at, where to click next, or if you decide to write something on Facebook, what is there for you to write about, what photos, what to share, what to post. And then think about who might like your posting, who might follow you, who would write a comment, and what do you think they would comment on that. And when somebody drop a comment in your posting,
Then you have to think a lot about that and then decide whether to reply and what you should respond to them. For lunch, where should we have lunch? So if you go on a day like this, you have endless lists of things that we have to make choices and decisions. So the interesting thing is that we make choices every day, we make decisions every day, but because that repeatedly happening every day, sometimes we forget that it's a choice that we can make. Sometimes it becomes a habit, a repeated habit that we don't have to think, but we automatically follow what we do every day. Now, I would like you to look at the list here. I would like to share with you some of the common tasks that teachers like me would have to do every day. And like you, we do make decisions for ourselves. But the things that I showed you on the screen today, it's not about personal day at home, but it's a combination of the tasks that we have to complete at work. And at the same time, that's combined with what we do during our daily life as well. So as a teacher, some of the main things that I have to do every day is for teaching. But before teaching, we have to think about lesson planning, looking at the books, looking at the materials online, thinking about what to put in the lesson, how to combine things together, how much time we should invest into the activities, thinking about why student needs these or why student don't need those kind of things and what to include, what to leave out. We also have meetings, meetings with other teachers, meeting with the school administrator, discussing issues, plannings ahead. We have cooking to make to survive. We have meals to prepare for family and for ourselves. Socially, we do have meeting with friends to maintain social relationship with friends, to build up friendships. We have lots of emails to check every day, reading emails from friends, from colleagues at school. We check emails with students sent us every day. Some of them urgently, we have to reply right away. We also have to think about how to maintain our health. So where to fit in our time for doing exercise. And as I share in the first day of class, as I work in two different institutions, two different organizations. At the university, I work mainly as a teacher, but in my private company, I work as a manager and also as a trainer and a recruiter. So at times we have to set time to see partners in business, to see customers, to discuss different aspects for the business. We also need to update ourselves to know what's going on in the world, so that we can engage in different conversations. We need to do more reading, books about teaching, books about management, books about work management, for example, to improve ourselves in terms of knowledge and skills and understanding. We need to entertain to gain a balance. So what to choose? Should we go online, enjoy the videos online? Should we just turn on the TV? Should we just listen to tutorials online and different stuff? We have to make decisions. And yet we have family members to maintain, seeing my parents every day, every week, seeing other brothers, sisters in the family, checking with nephews and nieces, making sure we know what's going on in the family. And another important job at the university that I have to take care of is to supervise students, to help them with their research, with their thesis writing. And that might be a very long-term project that you can work with your student for several months to several years in doing and conducting research and their thesis for graduation. Alongside with that, we also have weekly training. We sit down together with other teachers to think about how we should teach students better, how we should design the program better, how to design the materials better. So these professional activities might take a long time that we have to also engage in. Again, as a person, normal person, we do household chores, cleaning, washing, ironing clothes, keeping the house tidy, just like you.
We have social relationships to maintain, going out with friends, with social business partner, building up networking with people. At the same time, we have friends who live far away from us, thinking about how often do we talk to them via phone, or how often we leave a message to them, just checking how are you these days. We also talk to people, especially students who need advice, and we have to consult them. This can be very time consuming because before you can give any advice to your students, we have to listen to them carefully. Sometimes it takes days for you just to sit down and listen to your students, to their stories, to their problems, before you can share with them what you think they should do. Other self-development activities, something that you really enjoy to do to develop yourself. For example, for me, I like to garden. I like to grow plants and trees and taking care of them to see them develop. And again, we have all of the other things to do: sleeping, cooking, personal hygiene activity. We have to sit down sometime and plan ahead for our life, looking back, reflecting on what we have been doing. Sometimes we have reference letters. Students ask us to write a letter for them to apply for programs in different countries, or to apply for jobs, or to apply for scholarships. Then it takes time to sit down and think about what we should write for them. And for people who get involved in different positions like me, we also have to deal with a lot of unexpected problems. Problems that you can never predict or imagine, that can just, drop down to you from different aspects in your career. So if you look at a list of things that each of us has to handle every day, sometimes you get surprised about how much energy these can consume and how much effort we need to maintain and to finish, to complete everything in a satisfactory way, to fulfill your duties and your task in a way that you feel that you're really happy with. So given that everybody has a lot to do, everybody has so many things to handle and to juggle, the question is, how can we categorize them? How do we know this is more important or that is more important to do? How do we know which one to prioritize? So think about this and think about the list of all of the things that, for example, take me as an example. How do we know? But if you think carefully, we can categorize, we can group them together. Okay, so think about this. If you look at the list of things we have to do here, what can we group them? How can we categorize them into different groups and components? Right, let me give you an example. Okay, the first thing we can group them together is to look at long-term, regular, permanent tasks, and some of them are occasional or unexpected. So if you go back to these categories over here, these specific here, teaching, lesson planning, regular, long-term. I can teach every semester, I can teach every year, lesson planning every week. So that's regular activity. That's the main activities. But for example, writing reference letters for students, we don't know when people would ask you to help with. So these can be unexpected, these can be irregular, these can be occasional, and we don't know. Sometimes you have a lot of people ask you to help them, but sometimes for even the whole semester, nobody wants you, nobody asks you to help. So the first way to look at these different tasks is to categorize them into whether they are permanent, long-term, or they are just unexpected and occasional. The next way to look at that is whether these activities are scheduled, fixed, unchanged, or unscheduled. For example, if you teach every semester, right from the beginning of the semester, you already know who to meet, what day to teach,
what class to teach, what subject to teach. At least these will be the same for 15 to 18 weeks of the semester. However, you do have a lot of activities that are unscheduled, at least in a long-term period. For example, meetings. You might know that next week you have several meetings on Saturday this week. So there's a lot of pop-up activities that's not planned ahead. Unexpectedly, you get news from your company, you get informed by your boss and say, next Monday we have an urgent meeting. So every week you will see that there's a combination of something scheduled in advance and something unscheduled. Then you have something personal that you plan for yourself, all of the stuff, cooking, cleaning, having breakfast for yourself. These are the things you personally, you can decide when to do, how to do it, how long you can do it. But there's a lot of things, it's not just involve yourself. Teaching involves a lot of students. Meeting involves a lot of your colleagues and co-teachers. So a few things that's your just personal zone. Other things, many people get involved. You know, a lot of these things we can control ourselves. On the other hand, a lot of things you feel that you have no control at all. Things like meetings, for example. Sometimes someone else set the meetings for you. Unexpected problems from customers, for example, complaints from customers, for example. You have no idea when that happens. What is it about? Your job is to respond. Your job is to solve the problems that other people bring to you. So in these cases, you feel it's beyond your ability to control the situation. Your job is to decide how to respond to them. So these are different categories. These are common ways that people look at specific tasks that we have to finish and fulfill in a day or in a week. So apart from these, regular and common tasks that we have to do, if you look at the screen now, every person in our life, we have to deal with a lot of unexpected problems that I name here as destructors. I hope everybody understand the key meaning of the word destructor. So I need to slow down a little bit here just to make sure you understand what these represent. Okay. Như vậy nãy giờ chúng ta nói một ít về những cái task và thầy đưa ra những cái ví dụ về những cái công việc mà các bạn có thể thấy là chúng ta phân loại nó ra được. Có những việc nó mang tính chất dài hạn, thường xuyên và nó có thời khóa biểu cụ thể. Mọi thứ nó được schedule rất rõ ràng. Ví dụ việc đi dạy của thầy mỗi tuần vào ngày nào chúng ta dạy môn gì, ở đâu, đối tượng sinh viên là gì. Đó là những công việc mà nó cố định và chúng ta chủ động, chúng ta biết trước được cái thời gian chúng ta làm. Nhưng mà song song với những cái việc cố định và chúng ta có thể biết trước kế hoạch, nó có rất nhiều những cái công việc mà nó unexpected, chúng ta không dự đoán được trước. Ví dụ như là có khi những cuộc họp emergency, vì một cái tình huống gì đó chúng ta phải họp khẩn cấp, hay là có những cái tình huống ví dụ như chúng ta làm trong khối dịch vụ thì khách hàng có thể complain, có thể than phiền một cái vấn đề gì đó mà chúng ta phải xử lý ngay lập tức. Thì những việc đó chúng ta hoàn toàn không thể nào chúng ta lên kế hoạch trước hay là chúng ta dự kiến trước. Và chuyện chúng ta có thể làm duy nhất là chúng ta sẽ respond lại, tức là chúng ta sẽ phản ứng lại với cái đó như thế nào. Chúng ta là người quyết định đưa ra cái giải pháp và khi nào xử lý ra sao và xử lý như thế nào. Nhưng mà bên cạnh những cái công việc phổ biến đó thì ví dụ các bạn nhìn trên màn hình hiện tại, chúng ta sẽ thấy có những cái nhiệm vụ hay là những cái hoạt động khác mà ở đây nó được gọi tên là distractor, tức là những thứ gây nhiễu. Khi chúng ta đang tập trung làm những cái việc quan trọng thì có những thứ trên trời rơi xuống và nó hoàn toàn mang tính chất là unexpected. Thì ví dụ như chúng ta đang ngồi trong cuộc họp hay là đang xử lý một cái vấn đề gì đó quan trọng, chúng ta có một cái điện thoại ai đó gọi đến và mình phải đưa ra quyết định là mình có nghe điện thoại đó hay không, hay là mình từ chối. Và có khi mình nghe cuộc điện thoại đó xong thì mình sẽ phải stop everything.
Tất cả những thứ mình đang làm mình phải gác qua một bên, bởi vì cái nội dung trong cái cuộc điện thoại đó có khi là nó quan trọng và nó urgent, nó cấp thiết hơn cái việc chúng ta đang làm, và chúng ta phải tạm gác tất cả mọi thứ. Email cũng vậy, urgent email. Có những cái email chúng ta vừa liếc qua cái tiêu đề xong chúng ta sẽ biết là oh my god, tất cả mọi thứ khác dẹp vào một bên và chúng ta phải xử lý cái vấn đề trong email đó ngay lập tức. Hay là có những vấn đề khác có thể xảy ra với bất cứ ai trong cuộc sống. Ví dụ như là mình đang tập trung làm một cái việc gì đó, nhưng mà mình nhận tin là có funerals to attend, tức là ai đó, người thân hoặc là người thân của bạn bè của ai đó, của đồng nghiệp mà qua đời, và chúng ta sẽ đi viếng đám tang của những người đó. Thì nó có thể interfere, nó có thể chen vào ngay cái việc mà chúng ta đang tập trung làm. Hay là ví dụ COVID-19 là một trong những cái crisis, một cái khủng hoảng mà nó tạo ra thêm rất nhiều cái phiền phức và những cái vấn đề biến động mà tất cả các công ty gần như là phải đối phó và phải họp liên tục, phải lên kế hoạch liên tục, phải ứng phó liên tục, và nó chen vào những cái long term plans hay là những cái long term strategies. Các công ty đa phần sẽ phải tạm gác lại những cái kế hoạch hay là cái dự định hay là cái chiến lược mà họ đã lên trước đó để xử lý những vấn đề thuộc về vấn đề khủng hoảng mà chúng ta phải xử lý ngay lập tức. Hay là có những lý do thuộc về cá nhân chúng ta, ví dụ như là fluctuating moods and motivation. Đơn giản là bởi vì chúng ta là con người, do đó cảm xúc chúng ta cũng thay đổi liên tục, và do đó có những lúc chúng ta đang có rất nhiều công việc phải làm, nhưng mà rõ ràng là cái tâm trạng chúng ta không cho phép chúng ta tiếp tục làm, hay là một cái trạng thái về sức khỏe chúng ta không tốt, và chúng ta không muốn xử lý công việc ngay lập tức. Hay là careless decisions và mình phải follow up, tức là trước đây mình đã đưa ra một cái quyết định gì đó không phải là the best, không phải là cái quyết định tốt nhất, và khi mình đưa ra một cái quyết định mà nó không tốt như vậy thì vấn đề là khi nó có những cái hệ lụy đi kèm, mà sau khi mình đưa ra quyết định đó thì có những việc mình phải tiếp tục xử lý cho xong cái vấn đề, và mình phải follow up, và một cái quyết định mình đưa ra mình sẽ biết cái hậu quả của nó như thế nào. Và có những cái quyết định mà mình đưa ra từ năm trước, năm nay cái hậu quả nó mới đến và mình phải follow up để xử lý. Một cái vấn đề mà người đi làm lẫn sinh viên chúng ta cũng hay gặp phải đó là vấn đề về procrastination. Procrastination là một cái cảm giác mà có cả đống việc để làm nhưng mà chúng ta không có tâm trạng để làm, chúng ta muốn trì hoãn nó lại, thôi kệ nó đi, ngày mai làm cũng được, rồi ngày mai lại tiếp tục cảm giác là thôi kệ nó đi, ngày mốt chúng ta mới làm. Hay là có khi mình có quá nhiều công việc và mình trở nên forgetful, có những thứ là mình hoàn toàn quên bẵng nó đi, là ngày mai deadline đến, bây giờ mình mới sực nhớ lại mình phải chạy, and so all of those kind of things. Có rất nhiều thứ là unexpectedly nó chen vào và nó distract, tức là nó làm sao nhãng, nó làm mình mất tập trung vào những cái việc mà mình đã plan. So if you look at the list here, you can decide. Here I categorize by looking at the color. If you look at the red color list, these are external factors. And on the right-hand side, in the dark color, that's the internal factor. Internal factor here means the factor that belongs to yourself. The problems caused by yourself, not by other factors outside. But emergency family problems, funerals to attend, phone calls from other people, these are the external factors, sometimes beyond our control. Right. Do đó nếu các bạn nhìn vào cái list những cái việc mà có thể gây nhiễu cái công việc của mình hồi nãy trên cái slide trước đó, thì ở slide này chúng ta tạm phân loại nó ra thành hai nhóm. Một cái nhóm bên phải đó là những cái nhóm mà thuộc về yếu tố nội tại của mình, tức là những vấn đề này là do chính bản thân mình gây ra. Ví dụ như là quyết định mình làm sai, hay là cái trạng thái tâm lý của mình đã thay đổi, hay là cái việc mình hay quên, hay là mình trì hoãn công việc, hay là mình không biết cái cách phải say no với người khác như thế nào, do đó là ai nhờ cái gì mình cũng làm và mình đuối, mình làm không nổi. Đó là những yếu tố thuộc về internal factors. Nhưng mà đồng thời nó cũng có những cái yếu tố bên ngoài thuộc về ngoại cảnh và những người khác họ control mà mình không có dự đoán được trước. Ví dụ là chuyện đám tang, chuyện khách hàng họ than phiền mình phải xử lý, hay là thỉnh thoảng có những cái business partners, có những cái đối tác họ stop by, họ ghé qua thăm mình mà mình không dự đoán được trước. Thì những vấn đề này nó trở thành thêm vào những cái vấn đề lăn tăn ngoài những thứ rất quan trọng mình phải xử lý cố định hàng tuần, cộng thêm những thứ cũng khá quan trọng
xuất hiện khá là thường xuyên, cộng thêm những thứ cũng quan trọng nhưng mà lâu lâu mới xuất hiện, và lại thêm những thứ nhỏ lăn tăn như thế này. Và chúng ta thấy là the plate is full. Lúc nào cái đĩa công việc của mình nó cũng đầy tràn lên trên đó. Và cái vấn đề mình đặt ra là how can we handle everything in a good way, in a timely manner, in an enjoyable manner, but we still feel happy to develop and to deal with everything in the way that we want. And that's the challenge for everybody. And when you go to work, you feel the same. Now, as a student, you do deal with a lot of problems, a lot of challenges, a lot of deadlines. And sometimes, again, you feel it's overwhelming, it's too much for you. So here to think about solution. The next part would look about, we would look at how we can, decide what to do, when to do, what to do first, and what to do next. But before that, think about all of the tasks in your life as a student before we think about how we can deal with them. Right, ở cái phần kế tiếp thì thầy sẽ chia sẻ với các bạn một tí xíu về những cái gì mà thầy biết được, từ những cái gì thầy đọc, từ những cái lớp đào tạo mà thầy đã học, từ những cái cuộc nói chuyện với những cái người mà khá là thành công hay là những cái vị trí khá là quan trọng trong cuộc sống, mà họ chia sẻ về việc là làm thế nào họ có thể xử lý được những công việc trong cùng một ngày mà họ vẫn giữ được một cái thế cân bằng, và làm sao họ có thể đưa ra một cái quyết định cho nó phù hợp là prioritizing on what, tức là họ sẽ ưu tiên xử lý công việc gì trước, công việc gì sau, công việc gì làm buổi sáng, công việc gì làm buổi chiều, và cái quyết định đó họ dựa trên những cái quy tắc nào. So that would be the next part of our class today. Thì đó sẽ là một cái phần kế tiếp, mà đây là cái phần khá là quan trọng trong cái bài học của mình. Ở trên màn hình các bạn sẽ thấy có một cái tiêu đề là First Things First. Điều gì đáng làm trước thì chúng ta sẽ đặt ưu tiên làm. Và đây là thật ra là tên của một cái quyển sách mà hôm trước thầy có mang vào lớp và đưa cho các bạn, cũng là được viết bởi cái tác giả là Stephen Covey, một trong những cái vị chuyên gia hàng đầu trên thế giới về training cho leaders, tức là các lớp đào tạo cho những người làm vị trí lãnh đạo, cũng như là phát triển cái văn hóa làm việc cho hiệu quả của các công ty. Và những cái ông chia sẻ thì thật ra nó không phải là từ cái trải nghiệm cảm tính của ông, mà nó dựa trên nền tảng của những cái nghiên cứu trên toàn cầu, và họ rút ra được những cái bài học kinh nghiệm từ những con người hay là từ những cái tập thể hay là những cơ quan mà được phân loại là rất là thành công và vĩ đại trên thế giới. Thì đây là những cái bài học mà ông để lại sau khi ông qua đời. Right. So I want you to think about this first before we move on to talk about how we should prioritize, how we should manage our time. Right. If you think carefully about how to make decisions about what to do every day, what would you base on? What would be the criteria? What would be the rules or the principles that you follow? Tức là khi mình đưa ra quyết định làm chuyện gì thì mình dựa trên quy tắc nào? Đối với các bạn thì quy tắc nào là quan trọng nhất? Quy tắc nào để mình phân loại công việc và mình lựa chọn công việc? Nãy giờ mình nói về những cái quy tắc mình phân loại công việc khá là phổ biến, nhưng mà cái nào nó sẽ giúp cho chúng ta đưa ra những cái quyết định nó hợp lý hơn cho từng con người? Theo các bạn thì đó là gì? Cho 5 giây suy nghĩ nhé. Okay, now I would like to move on, and again, the next section that I will share with you comes mainly from what I have learned from Stephen Covey, and according to him, the two most important factors that we need to think about when you need to make a decision about what to do every day, what to do every week, or even for your whole life, in prioritizing the task in our life, is to look at two factors. Number one, based on the importance, the significance, how important is each of the tasks that we have to do and to finish. And the second factors that we need to consider is the urgency,
how urgent is the task that we have to finish. In other words, we have to look at the significance, the importance of the task. The other one is, should I do it now, right away, or can I delay into tomorrow, or can I delay into next week, or next month, or even next year? Như vậy để cho rõ ràng, bởi vì đây là hai cái yếu tố quyết định á, thì chúng ta để ý là theo ông Stephen Covey thì hai cái yếu tố mà quan trọng nhất chúng ta cần phải suy nghĩ và chúng ta cần phải sử dụng như là cái nền tảng để đưa ra một cái quyết định là chúng ta ưu tiên xử lý công việc gì mỗi ngày hay là trong cuộc sống. Đó là thứ nhất, chúng ta phải dựa vào cái tầm quan trọng của cái nhiệm vụ đó. Nó quan trọng tới mức nào? Có thực sự quá quan trọng để mình phải làm cái công việc đó hay không? Và có phải quá quan trọng để mình xử lý công việc đó ngay hay không? Cái tiêu chí thứ hai là về urgency, tức là cái mức độ khẩn cấp để phải xử lý công việc đó. Nó có quá khẩn cấp để phải xử lý ngay lập tức, gạt bỏ tất cả mọi thứ ra một bên để xử lý ngay hay không? Hay là liệu mình có thể trì hoãn nó lại đến chiều nay, hay là mình trì hoãn nó lại đến ngày hôm sau, hay là mình có thể delay, mình có thể trì hoãn nó lại đến ngày mai, thậm chí là tuần sau hay là tháng sau để mình mới vẫn có thể xử lý vấn đề đó hay không. Vậy đó là importance là yếu tố thứ nhất, cái tầm quan trọng, và thứ hai là urgency, tức là cái mức độ khẩn cấp của cái việc mà mình phải làm. Thì theo ông, đây là hai cái yếu tố mà chủ chốt chúng ta cần phải suy nghĩ để đưa ra quyết định là cái gì nên làm. Và dựa trên hai cái yếu tố đó thì ông vẽ ra hai cái trục based on the level of urgency and the level of importance. So if you look at the screen now, you can see the 4 quadrants that helps us to identify which task we put in quadrant number 1. As you can see here, in the first quadrant, these tasks that go into this box would be very important tasks to do, very important duties to do, and at the same time, it's very urgent. We have to do right now, right away, as soon as possible. Now, quadrant number 2 at the top right-hand side is the important task, important things in our life that we have to do, but it's not urgent to do. So we can delay a little bit more, but these are the tasks that we cannot avoid, we cannot forget. These are very important, but you don't have to do it right now. So compared to quadrant number 1, you can delay. Quadrant number 1, very important, and you have to do right away. Now, if you look at the bottom left-hand side, you see quadrant 3, which represent the tasks that are very urgent. We have to immediately take action, but actually they are not important. So think about this. What are the tasks in your life that you suddenly you have to do and act right away, but actually they are not important to do at all? And the last quadrant is the quadrants that you might find yourself spending a lot of time doing them sometimes. They are not important to do, and they are not urgent to do. So quadrant 4 is the complete opposite of quadrant 1. Quadrant 1's important, urgent to do. Quadrant 4, not urgent, not important at all. So spend some time to look at these 4 boxes. Now think about yourself. Could you give me an example of what is the task for you in quadrant number 1? What is the task for you, or the duties that you have to do every day that go into quadrant number 2? And then for quadrant number 3, urgent but not important. Quadrant number 4, not urgent and not important. Think a little bit about what you do every day. Which one can you put into these boxes? Now to move on, you can see here. So quadrant number 1 is, as I just said, it's both urgent and important. So these are very necessary, very important and urgent tasks that we have to do right away. We cannot delay.
So these are the examples. Crisis, emergency meetings, last minute deadlines, very important tasks to do. Pressing problem. Pressing means emergency and unforeseen events. Như vậy nếu các bạn nhìn vào cái ô trên cùng và bên tay trái là cái ô mà tất cả những công việc, thứ nhất là rất là quan trọng và thứ hai là rất là khẩn cấp để xử lý. Tức là đây là cái ô mà yes cho cả hai phía. Công việc rất quan trọng và rất cần thiết mình phải xử lý ngay lập tức. Ở đây người ta đưa ra một số cái ví dụ là những cái việc mang tính chất khủng hoảng và mình phải xử lý ngay, còn nếu không cái việc mình trì hoãn lại đó nó sẽ ảnh hưởng đến cả đơn vị và cả công ty. Hay là để xử lý những vấn đề đó chúng ta phải có những cuộc họp khẩn cấp. Hay là đối với các bạn thì có những cái deadline mà ngày mai phải nộp bài xong cho bằng được, và trễ deadline là coi như mình mất hết cái phần điểm của cái bài tập đó. Thì đó là cái công việc mà thứ nhất đối với các bạn là sinh viên thì cái việc học là cái việc hết sức là quan trọng, và do đó là cái ưu tiên hàng đầu là làm sao mình phải không được trễ deadline và mình phải xử lý cái bài tập đó cho bằng được. Hay là những cái vấn đề pressing ở đây nó không có nghĩa là nhấn nút, nhưng pressing tính từ ở đây có nghĩa là những cái vấn đề hết sức là cấp thiết mà chúng ta phải xử lý, hay là những cái sự kiện mà chúng ta không có dự đoán được trước nhưng mà nó xảy ra ở một cái thời điểm hết sức là urgent và emergency. Và in the second box here, not urgent but very important. Right, these are usually involved, long-term objective, long-term goals that we cannot avoid, very important for each of us, but we don't have to act right away. For example, here you can see relationship building. We want to improve the relationship with family members. We want to improve relationship with friends. So your friends and your family, they are not running away tomorrow. So as long as you keep in mind that these are important things to do, but we don't have to act right away. We don't have to put aside everything else at the company to go home right away to talk to your parents, or you have to delete everything out of your life just to sit down with your friends right away. Of course, in emergency it's different, but in a long-term run, like if you want to build up a good relationship with family and friends, it takes time, years after years. So these are really not urgent to do. Or if you have important goals in your life, for example, if you want to build up your knowledge, you cannot do that in one day or 1 week or a month or a year, but it needs to be a long-term sustainable action that you take years after years. So these are very important tasks to do and to follow, but they are not really urgent like the emergency. If you look at number 3 here at the bottom left-hand side, these are urgent but not important. And so we call them the distraction. For example, phone calls from other people, emails from other people asking you to provide some information that is not urgent, and reports that some other people want you to send to them, but that's actually not very important. Some of the emails that you have to reply, but either you send the email now or tomorrow, it doesn't make a difference. So these are the distractions. But if you are not careful, you might delay all the more important tasks and just to focus on these distractions in your life. And the last quadrant here are the trivial work, trivial task. Và cái từ trivial ở đây nó có nghĩa là những cái công việc mà tạm gọi là vặt vãnh, những công việc nó không quan trọng và nó cũng chẳng có cần thiết nhưng mà đôi khi mình vẫn làm. Example, okay, gossiping. Mình ngồi mình tám chuyện với người khác, thỉnh thoảng cũng ok, nhưng mà nếu mà mình dành quá nhiều thời gian chỉ để chatting, chỉ để nói qua nói lại những chuyện mà không liên quan gì đến cuộc đời mình nhiều, nói chuyện về những nhân vật nổi tiếng, nói chuyện về something, I don't know, doesn't build up your value, can be a waste of time. So if you look at the 4 blue words here, number 1, all of these necessary, important to focus on. Here is the investment for your future. We have to do that
not urgently, but very important, and that build up your effectiveness for working. In the third quadrant, that's the quadrant, the box, the areas of distraction. And number 4 is the waste of time. Now, if you look at these 4 boxes, some of you might be very quickly, you can realize what to do with tasks in each of these boxes, right? Như vậy nếu nhìn vào 4 cái ô này thì đâu đó các bạn có thể định hình được là mình nên tập trung cho cái nào, mình nên xử lý cái nào trước, mình nên tạm gác lại cái nào nhưng mà vẫn sẽ quay lại, mình nên thôi bỏ qua cái đó đi, không cần làm, lúc nào có thời gian thì làm, cũng có quên luôn cũng chẳng sao. Và có những thứ mình có thể suy nghĩ là thôi giảm cái đó càng nhiều càng tốt, bỏ luôn cái đó càng tốt, không nên tập trung bởi vì nó waste. Như vậy trước khi move on thì ở đây ở hai cái khung này chúng ta có thể thấy là nó đưa thêm một vài cái ví dụ ở từng cái box từng ở cái góc phần tư mà chúng ta có thể thấy. Ví dụ cái quadrant số 4 là cái quadrant mà những công việc mà mình hay mất thời gian mà nó lãng phí, nó không có đóng góp được cái gì cho sự phát triển của mình, mà nó cũng không giúp cho mình sống tốt hơn nhiều. Nhưng mà có đôi khi chúng ta lại ở một thời điểm nào đó trong cuộc sống chúng ta mất phương hướng, chúng ta hay dành thời gian cho cái này nhiều quá. Ở đây ví dụ như là họ đưa ra những công việc là gì? Những cái công việc mà nó waste time của mình. Dành quá nhiều thời gian nói chuyện trên điện thoại về những cái chuyện không quan trọng, xem TV, những cái chương trình mà nó không có góp phần ngoài cái chuyện giải trí ra. Giải trí quan trọng nha, nhưng mà giải trí ở một cái tỷ lệ nào đó thôi, chứ giải trí nhiều quá nó thành một cái phần quá quan trọng. Hay là gossiping, mình tám chuyện nhiều quá về những cái vấn đề không liên quan tới cuộc sống của mình thì nó cũng ảnh hưởng tới mình. Hay là mình tham gia vào những cái forums, mình thấy ai post cái gì trên Facebook mình cũng gán lấn và mình comment một cái để mình cho mọi người biết là tôi để ý, tôi biết cái đó rồi nha. Updating thông tin thì ok, nhưng mà nó mất năng lượng, nó mất thời gian, nó mất công sức của mình nhiều quá, trong khi mình có rất nhiều thứ khác để làm. Thì chúng ta phải suy nghĩ lại xem là liệu chúng ta có nên giảm bớt cái vấn đề này hay không, bởi vì nó không giúp mình xây dựng một cái tương lai gì đó mà nó sustainable, nó thật sự là vững chắc cho mình. Right. Some of the other important things. Ở đây người ta vẫn đưa ra một số cái ví dụ liên quan tới cái quadrant số 1, cái hình vuông số 1 là công việc rất là quan trọng và rất là khẩn thiết để có thể làm. Ở đây ví dụ như là những cái deadlines, những cái công việc đến hạn mình phải xử lý, và nếu mình không làm xong đó thì cái hậu quả của nó về sau là long term consequence to your life, nó ảnh hưởng tới cả đời mình. Ví dụ như lỡ mà mình mất cái project, mình đang phải chịu trách nhiệm một cái đề án gì đó rất là quan trọng mà mình không xử lý cái việc này xong là nó ảnh hưởng đến cả công việc, đến cả vị trí trong tương lai của mình, thì mình bằng mọi giá mình phải xử lý cho xong. Right. Do đó là nếu các bạn nhìn vào 4 cái khung này, nó ít nhiều nó cho các bạn một số cái ví dụ về cái nhiệm vụ nào nó quan trọng, nhiệm vụ nào nó khẩn thiết, nhiệm vụ nào nó không quá cần thiết, nhiệm vụ nào nó đang lãng phí thời gian và công sức của mình. Right. Ở đây thầy ngưng lại khoảng 15 giây để các bạn có thể đọc và xem có cái nào để dính tới mình không ha. Ví dụ building long-term system trong một công ty, xây dựng các mối quan hệ cho nó vững chắc trong cuộc sống, cái này nó cần thời gian rất là dài hạn, chứ không phải là một ngày một buổi mình làm được chuyện đó. Building career, dream hay là business, mình dự định 10 năm sau, 15 năm sau mình sẽ ấp ủ mình có một cái business riêng của mình, mình ấp ủ mình trở thành một trong những chuyên gia trong một cái lĩnh vực gì đó, thì không phải một ngày một buổi mà mình phải có một cái lộ trình, mỗi ngày mình xây dựng, mỗi tuần mình xây dựng một cái gì đó, và bản thân mình xây dựng được những cái skill, những cái knowledge hay là experience. Mình phải xây dựng từng bước, mỗi cái kỹ năng, mỗi cái trải nghiệm, mỗi cái kiến thức mình học, mình lượm lặt được từ internet, từ sách, từ những người thành công mà mình lắng nghe họ, thì mỗi phần nó trở thành một cái viên gạch mà nó xây dựng để nó trở thành những cái bước vững chắc, mà về sau đến một cái lúc nào đó chúng ta muốn thực hiện một cái ước mơ trong công việc của mình, thì mình có sẵn những cái vốn mà mình đã tích lũy theo thời gian để có thể là mình biến cái ước mơ mình thành sự thật. Thì cái đó là điều rất là quan trọng, nhưng mà nó không quá urgent, bởi vì mình không thể nào mình rush được, mình không thể nào là trong vòng một ngày một buổi hay là thậm chí một năm để có thể mình đạt được cái đó. Thì
nó giống như một cái mũi neo, một cái điểm tựa, và mình biết là có những lúc mình có thể mình tạm quên, tạm gác nó qua một bên, nhưng mà nó sẽ luôn luôn là một cái kim chỉ nam mà mình vẫn hướng về phía đó, để từng giai đoạn trong cuộc sống mình chuẩn bị được những cái phần để mình có thể vươn về cái ước mơ hay là cái dự định mà tương lai mình muốn phải đạt được. Right. Như vậy thì in summary, the four boxes here you can fit in different tasks, different jobs, different duties, different activities, different options, different decisions you make in your life every day, every week, long-term goals. You can put everything in the boxes here. And in a nutshell, they base on two important criteria: how important the task is, how urgent we have to deal with it. So what I want you to do now is to spend 3 minutes thinking about the list of the tasks in your life as a student and putting them in each of these boxes. At least in these boxes, in each of the boxes here, you put 3 duties or tasks or activities for yourself based on your own situation. And I want you to seriously think about this and do these activities, because you will need this for your final reflection for the assessment. Right. Và ở cái slide này thì thầy muốn các bạn dừng lại và dành một ít thời gian cho cái slide này. Như hồi nãy giờ thầy có giải thích thì hai cái cơ sở quan trọng nhất để chúng ta đưa ra bất cứ một cái quyết định về công việc, có nên làm hay không và làm bây giờ hay là khi nào làm đó, thì nó dựa vào hai cái nhân tố quan trọng nhất. Một là cái tầm quan trọng của cái công việc đó, và hai là cái mức độ cấp thiết để có thể xử lý công việc đó ngay lập tức hay là chúng ta có thể trì hoãn. Thì thầy muốn dành các bạn dành ra ở đây khoảng 3 phút, và mỗi bạn sẽ ghi vào trong một cái ô như thế này. Trong 4 ô thì mỗi ô các bạn cho vào đó ít nhất là 3 cái nhiệm vụ hay là 3 cái hoạt động mà cuộc sống các bạn hiện tại các bạn đang làm. Ví dụ như là phải làm assignments, ví dụ phải đi làm part-time job, ví dụ như phải là học thêm một cái gì đó, hay là ví dụ như là phải contact family để maintain the relationship with family, etc. Nhưng mà mỗi một cái ô như vậy các bạn sẽ bỏ vào đây 3 nhiệm vụ hay là 3 hoạt động theo đúng các cái tiêu chí. Ô số 1 ở trên cùng bên tay trái là những cái nhiệm vụ hay là những cái công việc mà các bạn cho là cực kỳ quan trọng và cấp thiết phải làm. Ở cái ô thứ hai bên tay phải trên cùng là những công việc hết sức là quan trọng nhưng mà không cần thiết là mình phải xử lý ngay, mà nó là những cái việc mà có thể kéo dài hạn. Ở bên dưới bên tay phải là những công việc mà chẳng có quan trọng gì cả và cũng chẳng có cấp thiết để phải xử lý. Mình bỏ vào trong đây những cái việc là mình không làm cũng chẳng sao cả, mà cũng chẳng ai giết mình, mà cũng chẳng ảnh hưởng gì đến cuộc đời mình. Còn cái ô cuối cùng ở phía dưới bên tay trái đó là cái ô mà nó rất cấp thiết để phải xử lý, nhưng mà thật ra cái việc đó nó không có quan trọng. Right, so 3 minutes. Và bây giờ các bạn có 3 phút để các bạn có thể vẽ lên trên giấy hay là trong notes của mình 4 cái ô này, và tương ứng với mỗi ô thì chúng ta có 3 cái hoạt động hay là 3 cái nhiệm vụ mà các bạn đang có trong cuộc sống của mình hiện tại. Okay. I will continue. Thầy thì thầy sẽ nói tiếp nha, nhưng mà khi các bạn nghe tới đây thì các bạn pause, các bạn dừng cái video này lại 3 phút và các bạn vẽ ra cái bảng này xong thì các bạn play tiếp, các bạn sẽ đi tiếp cái nội dung còn lại trong cái video của thầy. Thank you. And if you want to take a break here, feel free. Just pause the video and then doing a little bit of relaxation, maybe listen to your favorite song, chatting a bit with your friends before we continue. It's fine. Okay. So far, what I have shared with you is the model for prioritizing and making decision on the importance of the task that we have to do. And hopefully by making a list of all of the tasks and the activities you have in your day and placing them into the 4 quadrants of
importance and urgency in the boxes that I have just asked you to do, that gives you a chance to look back and to reflect on how you have spent 24 hours a day in your life. And hopefully some of you may have the aha moment, which means that you realize maybe we have wasted a lot of time doing things that is not important and is not urgent to do. And we should have done those kind of things that have more significance, that have more meaning, that have more importance, it's more urgent to do. And also, hopefully, you have identified more important goals and objectives in your life if you really want to be successful in the future, which is in the top right-hand side box. Very important, but not urgent things to do. In the next part of our lesson today, I would like to share with you first a video that I think worth watching, because in this video, it refines a little bit more about our understanding of what is important in our life. And I know in some of the lessons, especially in listening and speaking classes, sometimes we discuss a lot about what is actually important to each of ourselves, but I don't think that we had an opportunity to go really deeply and to think really carefully about what is important. So I want you to watch the video with me, which is about 7 minutes. The video is called The 7 Big Rocks in Our Life. Now, this is made by the Stephen Covey organization, but also this, if you go online and you type the 7 Big Rocks or an interesting experiment by a professor at the university, a lot of people know this example because one of the university lecturer have demonstrated to the university students about what is actually important in life, what is actually distractions in life, what is actually wasting time in life. So just first enjoy the video and see, you can take notes here when you watch the video, but at the same time, pay attention, pay very close attention to what is the advice behind this video? What is the message that the producer wants us to be able to identify and know? Okay, so here's the video. Getting distracted by little things in life is easy. By starting your day with trivial activities, you will not have the time for the things that actually matter. Whether you are a businessman, mother of 4, or a professional, anyone can lose focus of the things that are important in life and put precious time with meaningless things. Stephen Covey taught the importance of prioritizing the important things in life, which will enable you to do more than you ever thought was possible. This concept still applies to life today. Even if you think you know all of this already, the visualization metaphor really hits home. This demonstration from the 7 habits of highly effective people will change how you prioritize. If you lack focus and want to do more important things in your day, you have to check out this life-changing. Okay, I would like to pause here for a second just to explain to you the term metaphor. I think all of you understand what it means, but just to make sure that you would be able to follow and understand the video, I need to explain a little bit more even in Vietnamese. Okay, như vậy trong cái đoạn giới thiệu vừa rồi thì các bạn sẽ thấy là họ giới thiệu cái đoạn kế tiếp là nó là một cái ví dụ về cái phương pháp metaphor. Và nếu các bạn đã học môn văn học thì các bạn đều hiểu là metaphor là cái biện pháp ẩn dụ, tức là nó sử dụng hình ảnh của một cái này để nó nói về một cái gì đó khác. Và trong cái đoạn phim mà chúng ta sắp xem đó thì các bạn sẽ thấy là ở đây họ sử dụng hình ảnh của những cái viên đá lớn để coi nó là những cái phần quan trọng nhất trong cuộc sống của mình, cái mà
không có những cái viên sỏi này, những cái viên đá này thì cuộc sống mình trở nên empty, cuộc sống mình trở nên vô nghĩa và không có giá trị. Những cái viên họ gọi là pebbles, là những cái viên đá nhỏ nhỏ, nhỏ là những thứ mà cũng khá là quan trọng, nhưng mà nó thật sự không quá gọi là survival, những thứ mà sống còn của mình. Còn những cái hạt cát nhỏ nhỏ, nhỏ rất nhiều hạt cát trong một cái xô thì nó là đại diện, nó metaphor, nó là đại diện cho những cái công việc mà vặt vãnh, những thứ rất nhỏ nhỏ, những thứ mà nó lấy đi thời gian của mình một cách không cần thiết. Right. So enjoy the next part of the movies and pay close attention the first part of the experiment and the second part of the experiment. Right, cái mà các bạn đang nhìn thấy ở đây đó là cái ông này ông đổ cái ống thủy tinh đó, nó đại diện cho cuộc sống của mình. Và ông ta quyết định là ông ta đổ cát vào trước, đúng không ạ? Và đó là những cái điều mà ở cái current số 4, tức là nó không quan trọng và nó cũng chẳng cần thiết, nó chẳng cấp thiết phải làm. Nhưng mà mình quyết định mình đưa cái đó vào trước. Thì kết quả sẽ là gì? Right, như vậy hồi nãy mình thấy là khi cái ông này ổng quyết định là ổng lấp đầy cái cuộc đời của ổng bằng những cái công việc vặt vãnh trước, những cái chuyện chẳng có quan trọng gì cả, những cái chuyện mà cũng chẳng có cấp thiết phải làm. Nhưng mà bởi vì mình không có xác định được cái mục tiêu của cuộc sống và cái phương hướng của cuộc sống, thì rất dễ là mình cứ trôi ngày này qua ngày khác, mình làm những cái việc mà nó không có góp phần xây dựng cho một cái tương lai của mình nó tốt. Thì khi bạn lấp đầy cái cuộc sống của mình bằng những cái công chuyện mà gọi là trivial, unimportant như vậy, thì mình chẳng còn thời gian, mình chẳng còn sức lực, mình chẳng còn công sức để mình lắp vào những cái điều quan trọng hơn. Và do đó là khi đến hết cuộc đời mình thì nó còn rất nhiều cái viên sỏi lớn, những phần mà mang tính chất gọi là sống còn, nó nằm ở ngoài cái thao, và chúng ta không có làm được những cái chuyện đó. Và do đó là cái mục đích của cái video này là chúng ta phải thay đổi cái mindset, tức là mình cần phải xác định cho bằng được trong cuộc sống mình cái gì là quan trọng nhất, những cái yếu tố nào là những yếu tố mà sống còn và nó giúp cho mình sống một cuộc sống có ý nghĩa và hạnh phúc. Mình phải biết focus vào trong đó, chứ mình không để cho những cái việc như những cái hạt cát nó cứ chen vào trong cái cuộc sống mình mà nó lấp đầy cuộc sống toàn là cát mà không có chỗ cho những cái hòn đá lớn. Và đây là cái đoạn thứ hai của cái video mà các bạn sẽ nhìn thấy. Trong lúc coi đó, các bạn để ý cái phần họ demo, nhưng mà các bạn để ý những cái subtitle, những cái phần phụ đề nó giải thích là việc gì đang xảy ra. Right.
there's never enough time to do everything. There's always enough time to do the most important thing. Please subscribe to my YouTube channel, 7 Big Rocks, for more productivity tips. Right. So that is the video. And to be honest with you, when I read about this story, when I heard and watched this video, which is, can't remember when, but it's a few years ago, not by Stephen Covey, but from a video online by a professor at the university. That video actually changed my mindset a lot. And I started to sit down and reflect for myself. And I realized that a lot of my life, I seem to focus on the sand and the pebbles. So the sand represent the trivial, unimportant stuff in life. And the pebbles represent the urgent, but they are not survival. And there are so many parts of the big rocks that I should have focused on, but I actually ignore, or I was too tired to focus on. So if you look at the screen here, I actually add one more component. Now, to be honest, I have prepared everything to bring to the classroom. And I want to re-demonstrate this activity, this example to you in the classroom. But unfortunately, we couldn't make it to come together. So the video, I hope it shows you everything that I want to share. But my plan when I demonstrate this in the classroom, I also bring in a jar of water. Because after you put in the big rocks and then you fill with the pebbles and then you fill with the sand, we think that that's everything. That's the capacity that we have reached. But actually, if you can pour in water, your life can still absorb more. I don't mean that we need to stress ourselves too much. But what I mean and want to show you is that each of us has boundless or limitless capacity and potential. We just need to put more confidence in ourselves. And to be honest, I think that we can do so many things in life, and yet we can still gain balance and we can feel happiness and enjoy. As long as we know where to focus, where to put our concentration on, rather than just wasting on things that we don't see any meaning or value in itself. So here you can see, just to give a short summary, the jars that they use in the demonstration represent our life, the beginning to the end, full of things. The rocks are actually the truly important things in our life. By focusing on those kind of things, we can make sure that we live a happy, meaningful, and significant life. So some of the examples that you could see from the video is basically some of the big rocks that we can never escape and avoid is family, health, relationships in our life. The pebbles in the video represent other things that matters in our life, not survival, but usually they represent urgent tasks and activities that we have to finish, like school works or working environment. Those you can change at times. You can stop going to school sometimes, but they are not really important. The survival and family and health. And the sands represent very little, trivial, unimportant, time-wasting stuff. And the water, this is my own concept of water. They represent something not urgent, not very important, but it is beautiful and that's adding more interesting flavor to your life. Something that can help you balance a little bit. And I would name the water in metaphor, they represent kind of professional activity that you can, sometimes you can spend 5 minutes, reading something, watching something, doing something to develop your soft skill or a unique talent that you might have. And by doing these, you can build up your uniqueness in the future. But they are not really super important things in life, and everybody might have a little bit of interest like that. Okay, now I want to share with you one more video from here that if you have time, you might watch.
But if you don't, then ignore this, because basically it's the same thing about the video that we just saw about rocks, pebbles, and sand story. Right, but the link is there, so in case you have 2 minutes to watch, that's okay. To move on, what I want you to think about and make a little bit of reflection is to think about your life. Now, what are the big rocks for you? So we have the rocks, the pebbles, and the sands. I think if you make a list of sands now in your life, you might identify a lot of them. But do we really know what the big rocks in our life are? What are survival, most important aspects of our life? That by focusing on these, we can actually prepare for a more significant, for a more meaningful, and for a more fulfilling life. Right. Here are a few things that people usually focus on all over the world, not just for people in a certain area. If you look at the picture here, you see that's Corinth 2, and the 7 components that people usually talk about. Family is one of the central aspects. Building relationship, friends, social relationship, neighborhoods, everywhere. Time for yourself, exercise, that's the component that to ensure that we can have physical health, well-being. Service community, right? Remember in the first day we talked about the heart, one of the 4 components that makes up ourselves. The heart represents the passion, but also our willingness to contribute to the development of the society. And this component actually allows you to stretch your heart to the level that you can feel that you are a good person, you are a moral person, you are a useful person in the community. But that's also one more component that is important for you to balance in your life is the vacation, to balance between working and entertainment. Reading and time for yourself, somehow I think we don't focus much on this, especially for young people, because as I mentioned in class the other day, watching culture has become a dominant one. And so very few people now still spend a lot of their time on reading and spending time doing things that can make and convert themselves to become somebody who is very special, very unique compared to other people around them, because we tend to be too busy with other stuff in life. And here, another model for big rocks in life: family is at the top, work, home, hobbies, entertainment. Your body represents health, your mind, how to train your spirit, your mental health, to ensure that we live a healthily mental life, your soul and your spirit. Now, I want you to think about these components in a very careful way. How much time and energy are we focusing on these important big rocks in life? And maybe if you can draw a 24-hour clock of your day and divide the time that you spend on these big rocks compared to the little sand, probably we might realize that we are not investing our time, we are not using our energy and effort in the right place. And if that is the case that you find with yourself, maybe it's the right time now to step back and restructure everything of your life and rearrange everything. Right, just to move on. Now, we have identified big important part of our life. The component in quadrant 2, the components in quadrant 1. What should we do? What is the solution? Now, getting back to the 4 quadrants, basing on the importance and the urgency, what should we do with each of them? Right, before moving on, I need to remind a little bit here, I think. Right, như vậy hồi nãy mình đang tạm dừng lại ở cái mô hình mà có 4 cái góc, 4 cái khung. Dựa trên 2 cái tiêu chí quan trọng là tầm quan trọng của cái nhiệm vụ đó cần phải thực hiện, và thứ hai là cái mức độ khẩn cấp. Như vậy thì ở
một vài cái slide kế tiếp nó sẽ cho mình cái giải pháp là tương ứng với từng nhóm cái nhiệm vụ như vậy thì mình nên làm gì. Và các bạn có thể nhìn thấy ở đây là đối với cái quadrant số 1 là những công việc hay là những cái nhiệm vụ mà thứ nhất rất là quan trọng phải thực hiện, và thứ hai là rất cấp thiết để phải làm, thì cái giải pháp là do it right away, tức là chúng ta thực hiện hoàn thành cái đó ngay lập tức, chúng ta không được quyền trì hoãn. Bởi vì đây là công việc cực kỳ quan trọng và cực kỳ khẩn cấp, và nếu mình miss cái này, nếu mình không thực hiện tốt cái này, nó ảnh hưởng về sau rất lớn đến cuộc đời mình, đến cái lộ trình phát triển của mình. Do đó là cái solution, cái giải pháp duy nhất ở đây là do it as soon as possible, achieve it, accomplish, finish right away. For the second quadrant, which is very important, but you don't have to do it right away, design and make a schedule and a time to do it, not now, but later, right? For the tasks that are not important, but urgent, maybe you should not do it. You are not the one who solves the problem, but you need to find somebody to do it for you right away because it's urgent, right? Delegate the task to someone else around you, maybe your colleagues, maybe if you are a leader, find someone in your team that can help you deal with that right away. Or if you want to do it, yes, you can do it, but finish very quickly and don't use a lot of your time. Don't take too much time on this. And what I like about the last quadrant is that it's very hard, but not important, not urgent to do. Try to reduce, try to eliminate, try to delete them as much as you can. Như vậy ở 4 cái khung này, cái khung số 1 đối với những thứ mà vừa quan trọng vừa khẩn cấp để xử lý, mình không có giải pháp nào khác ngoài chuyện là tập trung xử lý cái việc đó ngay lập tức, càng sớm càng tốt, xử lý càng hiệu quả càng tốt chừng nấy, để mình bắt đầu khi mình hoàn thành cái việc này mình sẽ còn thời gian công sức mình dành cho việc khác. Đối với những cái công việc hay là những cái nhiệm vụ mà không có khẩn thiết để xử lý nhưng mà cực kỳ quan trọng, ví dụ như những cái việc hồi nãy chúng ta nói như là xây dựng cái mối quan hệ với bạn bè, với gia đình cho tốt hơn, phát triển bản thân, học cái này, xây dựng cái kia để cho chuẩn bị cho cái sự phát triển dài hạn của mình trong tương lai. Đây là những việc quan trọng phải làm nhưng mà nó không có khẩn thiết. Do đó là bản thân mình sẽ phải lên kế hoạch một cách rõ ràng, là lên một cái lộ trình và khi nào là thời gian thích hợp. Có thể không phải là bây giờ hay là tháng này, nhưng mà tháng sau khi mình nghỉ hè có nhiều công việc hơn, mình sẽ đầu tư cho việc đó. Có thể là mình không có quá cần thiết để làm việc đó thường xuyên, ví dụ như là gặp gỡ bạn bè để duy trì và để xây dựng các mối quan hệ, để hiểu bạn bè hơn. Không phải là mỗi ngày mình phải làm, nhưng mà ví dụ hàng tuần, cuối tuần có thể là mình rảnh rỗi hơn, mình sẽ ngồi uống cà phê với bạn. Hay là với gia đình, sau cái mùa dịch này mỗi ngày mình vẫn có thể maintain qua điện thoại, nhưng mà đến lúc nào đó mình có thời gian nhiều hơn thì mình sẽ dành cho gia đình nhiều hơn. Nhưng mà cái việc đó cực kỳ quan trọng để làm. Đối với những cái công việc mà nó rất là khẩn thiết nhưng mà nó lại không quan trọng thì có 2 giải pháp. Một là mình delegate, tức là mình không làm mà mình phân giao cái công việc đó, mình giao phó lại cho một đồng nghiệp, hay là nếu mình là người quản lý thì mình có thể là chọn một cái cộng sự nào đó trong team của mình để mà giao phó cái công việc đó. Còn nếu mình vẫn muốn là người thực hiện cái công việc đó thì mình xử lý, nhưng mà mình sẽ phải xử lý một cách hết sức là rốt ráo và gãy gọn, là xong công việc đó và càng tiết kiệm thời gian càng tốt. Nếu mình biết mình là người có thể xử lý cái việc này hiệu quả nhất thì mình thực hiện ngay lập tức và tóm gọn cái đó trong một khoảng thời gian cho phép. Cái khung cuối cùng là cái khung mà công việc không quan trọng gì cả và cũng chẳng cần thiết gì cả, thì cái giải pháp người ta đưa ra là eliminate hay là delete nó đi, bỏ bớt nó đi, loại bỏ nó bớt nó đi và giảm nó càng nhiều càng tốt. Mình không có lý do gì mình dành thời gian quá nhiều cho những công việc này khi mình biết là nó không quan trọng và nó cũng chẳng cần thiết với cuộc sống mình và cũng chẳng có cấp thiết gì phải làm. Nhưng mà thật ra thì nói như vậy, nhưng mà một khi mình addicted, chuyện đơn giản thôi là ví dụ mình nghĩ là có những việc mình thấy không quan trọng gì cả, nhưng mà nó lại mang lại cho mình một cái cảm giác gì đó thoải mái, thì đôi khi mình lại thấy rất khó để mình loại bỏ cái đó khỏi cuộc sống mình. Và đây là cái lý do mà tại sao trong cái buổi trên lớp hôm trước thầy nói là cái vấn đề chính của mình bây giờ là cái tính kỷ luật và cái sự kiên định với bản thân.
mình đặt cái mục tiêu như thế này nhưng mà bản thân mình kỷ luật nó không đủ để mình dám lòi bỏ những cái điều mà cho mình cái cảm giác thoải mái, để mà mình có thể tập trung năng lượng và công sức và thời gian cho những cái việc nó quan trọng hơn hay là nó cấp thiết hơn và xứng đáng để mình làm. Right. Và đây một cái dạng khác, đây là cũng cùng 4 cái lời khuyên đó, những thứ mình nên tập trung làm ngay lập tức, những thứ mình nên lên kế hoạch để làm, những thứ mình nên phân giao cho người khác, và những thứ mình lời khuyên là đừng có làm cái đó, giảm nó đi, bỏ nó qua một bên đi, bởi vì nó chẳng quan trọng gì cả. Đây là những thứ mà mình cần phải xem lại. Right. Và dựa trên cái nền tảng 4 lời khuyên đó gắn vào đối với 4 cái mức độ khẩn cấp và 4 cái mức độ quan trọng, thì thầy muốn các bạn dành khoảng 3 phút ở chỗ này. Chúng ta sắp xếp lại ưu tiên công việc gì quan trọng nhất ở chỗ này, công chuyện gì quan trọng, ít nhất 3 thứ chỗ này các bạn sẽ lên kế hoạch làm gì. Công việc mà khẩn cấp mà không quan trọng thì mình sẽ như thế nào, mình xử lý nhanh gọn lẹ như thế nào. Và cái focus cuối cùng, đây là một cái action plan cho các bạn, là những ai muốn thay đổi bản thân mình, những ai muốn thật sự giúp cho bản thân mình chuẩn bị cho một cái tương lai tốt hơn, thì trong vòng 2 năm kế tiếp, từng bước mình sẽ loại bỏ đi cái nào, những cái việc gì mà mình nghĩ là nó đang mất quá nhiều thời gian và năng lượng của mình, mà nó không có một cái giá trị gì cả, không có một cái vai trò gì trong cuộc sống mình cả, thì giảm bớt nó. Nếu không thể loại bỏ hoàn toàn thì step by step eliminate, từng bước mình bỏ được một cái này, mình sẽ bỏ tiếp cái khác. Vậy các bạn dành khoảng 2 phút đi ha. Các bạn có thể viết ra lại dựa trên cái bảng hồi nãy đó. Mình làm một cái plan cụ thể là bước số 1 sẽ loại bỏ cái này, số 2 sẽ loại bỏ cái này. Trên đây thì bước số 1 tập trung, ví dụ muốn xây dựng cái relationship với bạn bè, với gia đình tốt hơn, thì mình sẽ bắt đầu thời gian nào mình sẽ làm cái gì. Muốn giúp cho bản thân mình xây dựng, ví dụ như là các bạn nhận ra là 7 cái qualities, 7 cái skill rất là quan trọng để mà có thể giúp cho mình xin việc và tồn tại được trong cái thị trường làm việc mà bây giờ rất khó của thế kỷ 21, mà trong cái lớp hôm trước mình đã xác định. Ví dụ như là critical thinking hay là phát triển cái năng lực initiative, thì mình chọn một vài cái yếu tố đó và mình ra một cái action plan cụ thể là để phát triển cái critical thinking mình sẽ bắt đầu từ đâu. Đọc sách, hay là bắt đầu đi quan sát, hay là bắt đầu từ cái việc mình sẽ phải trở nên critical hơn trong mọi vấn đề của cuộc sống, hay là thậm chí mình sẽ phải đi hỏi những người xung quanh coi là bây giờ tôi muốn phát triển critical thinking thì tôi phải làm cái gì. Đó là một cái action plan hết sức là cụ thể, và mình cho một cái lộ trình mình có thể làm chuyện đó. Right. Thầy sẽ tạm ngưng ở đây khoảng 1 phút 30 giây để các bạn có thể làm cái việc này, viết ra một vài thứ mà mình muốn thay đổi ngay lập tức. Sau đó thầy sẽ quay lại với một cái phần còn lại. Chúng ta còn 1/3 còn lại, và thầy nghĩ cái phần còn 1/3 còn lại này rất là interesting, nó rất là thú vị ở cái chỗ là nó cho mình thấy cái góc độ nhìn của cuộc sống mình với những cái thứ trong công việc đó thêm một tí xíu sâu hơn nữa, nó như thế nào. Ok, 1 phút 30 giây các bạn ha. Okay, welcome back everyone.
And so hopefully in the past 1.5 minutes, you have noted down some of the action plans, specific activities that you want to change, that you want to adapt so that you can plan for your better working life. Now, in the next part, I'm going to introduce to you one more concept, which is about the 2 circles. Again, from Covey, he suggests that when you go to work or in your life, we have a choice. Whatever happens around you, you can have a choice. You are the one that makes decision. Sometimes we complain a lot about lacking freedom to make choice, to make decisions in life. But actually, we do have a lot of opportunity to make decision in life, because whatever happens around you, we are the ones that decide how to react to it. So Covey say, in everybody's life, there are 2 circles. The first circle is the circle of concern. Now, if you look at the model here, the circle of concern is the bigger blue circle outside. And inside the white one, the little one, is the circle of influence. Như vậy ở đây cái khái niệm mà ông Covey ông đưa ra đó là cuộc sống của chúng ta nó vận hành bởi 2 cái vòng tròn. Cái vòng tròn lớn hơn là cái vòng tròn nó gọi là vòng tròn về những cái mối quan tâm. Tức là mình quan tâm rất nhiều thứ trong cuộc sống, đúng không ạ? Quan tâm về sức khỏe, quan tâm về sắc đẹp, quan tâm đến những cái celebrities, quan tâm tới những cái movie star, những ai thích coi bóng đá thì quan tâm tới tới những cái trận bóng đá đang diễn ra. Có những bạn cảm thấy mình rất vui và mình cảm thấy relax khi mình coi những cái livestream của cô Phương Hằng chẳng hạn. Thì mỗi người có những cái concern riêng của mình, những cái mối quan tâm riêng. Có bạn quan trọng hơn về hairstyle, có những bạn quan trọng hơn về how to protect the environment. Đó là những cái mối quan tâm. Nhưng mà những vấn đề mà chúng ta quan tâm đó, nó không nằm trong cái vòng tròn ảnh hưởng. Cái vòng tròn bên trong trọng tâm đó là vòng tròn ảnh hưởng. Vòng tròn ảnh hưởng là những cái vòng tròn mà nó liên quan trực tiếp tới cuộc đời mình. Và đâu đó mình có một cái vai trò quyết định trong đó. Thì cái việc mà chúng ta đặt trọng tâm nhiều ở vòng tròn nào, nó sẽ quyết định cái tương lai của mình đi về đâu. Ví dụ như chúng ta quan tâm nhiều hơn tới những yếu tố bên ngoài, circle concern, tức là mình quan tâm tới bóng đá, mình quan tâm tới thể thao, mình quan tâm nhiều tới điện ảnh, mình quan tâm nhiều đến thời trang, mình quan tâm nhiều tới những cái vấn đề xung quanh. Nhưng mà cái vấn đề cốt yếu trong cuộc sống và công việc của mình không quan tâm nhiều. Bởi vì công việc, vai trò của mình nó là cái circle of influence. Do đó, theo ông Covey, nếu bạn chỉ quan tâm nhiều vào cái vòng tròn bên ngoài, concern, và quy tắc là bạn tập trung cho cái gì thì cái đó nó sẽ lớn lên. Do đó là bạn càng dành thời gian theo dõi cái đó nhiều, tập trung cho cái vòng tròn concern đó nhiều, thì cái vòng tròn, những cái mối quan tâm của chúng ta nó sẽ lớn hơn. Chúng ta biết nhiều hơn, chúng ta nắm thông tin nhiều hơn, chúng ta thảo luận nhiều hơn, chúng ta chia sẻ với bạn bè nhiều hơn. Và đồng nghĩa là chúng ta có ít thời gian và năng lượng hơn để tập trung cho cái vòng tròn ảnh hưởng mà nó lại ảnh hưởng. Đó là cái trực tiếp đến đời sống và công việc của mình. Còn ngược lại, những ai tập trung nhiều hơn vào cái vòng tròn nhỏ bên trong, tức là cái circle of influence, mình tập trung vào công việc, vào cuộc sống của mình, xây dựng mối quan hệ của mình tập trung vào phát triển chuyên môn của mình để làm việc tốt hơn, thì tập trung vào cái đó nó sẽ phát triển và nó lấn ngược lại cái circle concern bên ngoài. Khi mà mình dành thời gian nhiều hơn cho chuyên môn, cho công việc, xây dựng mối quan hệ với bạn bè, với gia đình, xây dựng bản thân mình nhiều hơn, thì cái vòng tròn bên trong này nó sẽ lấn từ từ ra khỏi cái vòng tròn concern bên ngoài. Và do đó những người mà tập trung nhiều vào cái vòng tròn nhỏ, circle influence bên trong, thì người ta gọi cái đó là proactive focus. Những người mà kiến tạo cho tương lai, xây dựng, tạo nên một cái positive energy để tăng cái vòng tròn influence của mình lên. Còn những bạn mà tập trung nhiều quá cho cái vòng tròn ở bên ngoài đó, concern nhiều quá nhưng mà bản thân mình không xây dựng được cái gì cho bản thân mình, những chuyện directive, thì nó là reactive.
Tại vì mình không control được gì cả đối với những cái chuyện đó. Ví dụ như mình nghe những cái chuyện cô Phương Hằng cổ chia sẻ đi, mình có thể đánh giá, mình có thể thảo luận, mình có thể phản bác, mình có thể nổi giận, nhưng mình chẳng control được gì cả. Mình chỉ react lại thôi. Cơ thể mình, cảm xúc mình chỉ phản kháng lại cái đó. Nhưng mà thường á, nếu mình phản kháng nhiều á, thì đa phần nó là negative energy. Nó tạo cho mình cảm thấy sao bực bội, sao xã hội như vậy, tại sao cô lại như vậy. Hay là nếu mình quan tâm tới cô, mình support cô, thì mình lại thấy là những người khác sao oan uổng với cô quá vậy, cô làm chuyện tốt như vậy. Cho đó là you are the one that decides where to put your attention, where to focus your energy, where to spend your time on, and where to pay attention to. Right. So just to give you some example, here you see on the right-hand side, this is the circle of your influence. This is where you can control in your life. If you focus on thinking about where you work, what to buy, where to live, what to read, how to build up your business, think about your attitude, how to change your attitude so that you can have a better life and happy life. Think about what skills you need to learn, what position is your target in the future. Of course, people would set different targets, right? But the proactive people would focus, care, and think about these more than the other part that they cannot control. For example, if you look at the circle of concern here, people who care more about what happens around the world, the news, of course, we need to update and we keep track on that. But if that takes a huge part of your concern, that's going to be a problem. If you cared about politics, if you cared about sex lives and scandals of celebrities and politicians, if you care a lot about those kind of outside circle of concern, we might have problems in the future. We might not have enough time to do things. Right. The reason why we have to focus on this circle of influence rather than the circle of concern. Okay. Now, rather than explaining, I would like you to watch again a video here. And this is the video to demonstrate to you about two different reactions, two different manners, two different focus. Most of the people in the company focus on the circle of concern. They talk a lot, they discuss a lot, they complain a lot, but they don't act in the way that focus on the control capacity. This man, later on you watching this video, is the one who focused on the circle of influence, and he make a big difference in his job. He built up a career, he built up the reliability, he built up the credential for himself. Right. Như vậy nãy giờ cái mà thầy đang giải thích với các bạn á, là hai cái vòng tròn về ảnh hưởng và cái vòng tròn về concern. Và cái lời khuyên người ta đưa ra đó là chúng ta giảm những cái mối quan tâm tới những cái vòng tròn về cái mối quan tâm của mình, những chuyện mà nó không ảnh hưởng tới cuộc đời mình, không liên quan nhiều. Và thay vì vậy chúng ta nên tập trung nhiều hơn cho cái vòng tròn mà mình có sức ảnh hưởng và mình có thể control. Thì trong cái video kế tiếp các bạn sẽ thấy là nó là một cái bối cảnh làm việc của một cái công ty. Và khi một cái tình huống xảy ra là khi cái vị sếp trong công ty này ông bởi vì ông là leader và do đó ông có những cái lo âu riêng ở vị trí đó. Đôi khi ông không có thời gian để chia sẻ được hết cho những cái người đồng đội của mình. Và do đó là trong một vài tình huống thì cái cách hành xử của ông lại làm cho những người nhân viên mình cảm thấy hơi bị tụt mood là tại sao ông lại hành xử như vậy. Tuy nhiên khi cái chuyện đó xảy ra đó, thì đa phần những người trong công ty bắt đầu quay vào cái tư thế là than phiền nhiều hơn, chỉ trích ông nhiều hơn và không đặt mình vào cái vị trí của ông sếp này. Và chính vì vậy mà cái concern của họ nó càng ngày nó càng lớn lên, là ngoài ra khỏi cuộc họp họ sẽ bắt đầu gossip, họ sẽ discuss và cái cơn giận, cái cơn complain của họ sẽ tăng lên. Nhưng mà trừ cái anh nhân vật chính trong phim này, ảnh trong cái đoạn clip này, ảnh là cái người mà tập trung vào cái vòng tròn của influence và mình là người quyết định. Khi cái chuyện đó xảy ra thì mình thật ra hoàn toàn mình có thể quyết định được là mình sẽ hành xử như thế nào và mình phản kháng lại như thế nào. Thì thầy muốn các bạn để ý xem coi là cái cách anh này ảnh tập trung vào cái vòng tròn ảnh hưởng của ảnh ra sao và cuối cùng cái chuyện gì xảy ra trong cái môi trường công ty này. Mời các bạn cùng xem cái video này ha. As we go about our lives, we operate in two circles.
The first is our circle of concern. These are things that we care about or may even affect us, but over which we have little or no control. The second is our circle of influence. These are things which we can control or influence. When people are reactive, they focus on the outer circle. They spend time and energy on things that they really can do nothing about. As a result, their circle of influence shrinks. When people are proactive, they focus on their inner circle of influence, where their efforts will make a positive difference in relationships and results. As a result, their circle of influence grows. Listen as Stephen shares an experience where one man increased his effectiveness by focusing on his inner circle of influence. This principle worked powerfully for one executive boss who was creative, talented, capable, brilliant. And everyone knew it, but he had a very dictatorial style of management. So you take a specific mindset. But with Insight Plus, we plan to add 8 new features and expect Adding, reducing. The net effect was that he alienated almost the entire executive team surrounding him. it's vital that we push a simple device. But one of the executives was proactive. He took the initiative. He anticipated. He empathized. This man focused on his own circle of influence. How do you read this line? Did you write it from your mind? It's the same on Paris maybe last Friday. He read the situation. He was not blind to the president's weaknesses, but instead of criticizing them, he would compensate for them. He read with empathy the president's underlying concern. Simplify for success. Where the president was weak in his style, he tried to buffer his own people and make such weaknesses irrelevant. And he worked with the president's strengths, his vision, talent, creativity. He anticipated the president's need. Guys, I really need this report for the meeting. So when he presented information, he also gave his analysis and his recommendations based on that analysis. So, my idea. Little by little, his circle of influence continued to expand to the extent that eventually no one made any significant moves in the organization without that man's involvement and approval, including the president. The president did not feel threatened because this man's strength complemented his strength and compensated for his weaknesses. So he had the strength of two people, a complementary team. This man's success was not dependent on his circumstances. It was his chosen response to those circumstances, his focus on his circle of influence, that made all of the difference. Okay. So what have you seen? What have we seen? What do we learn from this video? Right. Vậy vì trong cái short video này chúng ta có thể nhìn thấy là khi mà ông sếp được mô tả là rất là giỏi, rất là creative, nhưng mà ông bị mỗi một cái điểm yếu là dictatorship, tức là ông rất là độc tài, ông không nghe ai cả. Và trong cái cuộc họp chúng ta thấy là khi mà một trong những cái quản lý nhân viên của ông đang trình bày và đưa ra một ý tưởng thì ông kêu bạn kia ngồi xuống đi, ông take over và ông đưa ra một cái ý tưởng hoàn toàn ngược lại. Và cái hành vi đó nó làm cho các bạn nhân viên có cảm giác là mình bị mất mặt, tức là sếp mình đưa ra một cái ý kiến mà gọi là không có coi trọng mình gì cả. Và khi tình huống đó xảy ra thì các bạn thấy là trong video chúng ta nhìn thấy là tất cả những người khác cảm thấy rất là khó chịu và cảm thấy sao ông sếp mình kỳ quá, và bắt đầu cái complaint nó cứ liên tục xảy ra. Nhưng mà có một cái anh nhân vật chính đó, ảnh bắt đầu nếu hồi nãy các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy là he took initiative, tức là anh ta rất là tự chủ trong công việc. Thứ hai là he empathized,
ông ta bắt đầu đặt mình vào tình huống của ông sếp, thử coi là tại sao ông ta lại hành xử như vậy. Và chính vào cái góc độ quan sát đó và cái tinh thần tự chủ cũng như là quan sát và tìm hiểu như vậy á, thì cái anh này cho ảnh một cái cơ hội là ảnh tập trung vào cái vòng ảnh hưởng của ảnh. Tức là ông có thể quan sát ông sếp kỹ hơn, ông đọc được suy nghĩ của ông sếp kỹ hơn, là tại sao ông sếp lại hành xử như vậy, cái mối quan tâm lớn nhất, cái lo âu lớn nhất của ông sếp là gì. Bởi vì ông sếp ông quá busy để ông có thể suy nghĩ ra, có thể chia sẻ được. Và chính vì vậy mà anh này bắt đầu dự đoán được trước luôn là với cái mối quan tâm như vậy và cái mục tiêu phát triển như vậy thì ông sếp sẽ cần gì ở thời điểm nào. Và do đó trong phim chúng ta thấy có cái hình ảnh là khi ông sếp đến cái team nói là tôi cần cái report này lúc 3 giờ, thì anh này đã chuẩn bị sẵn cái report đó trước. Và gradually, và khi anh tập trung vào cái circle of influence như vậy, thì ngày qua ngày trong cái team của ảnh pop up, ảnh nổi trội lên trở thành một trong những nhân vật mà không có ảnh thì cái team nó vận hành không được. Ngay cả ông sếp luôn sau này trong bất cứ cái việc gì khác thì đều cần tới cái anh này. Và tới đây thì có thể các bạn nghĩ là ui, cái này giống như cái bạn này nịnh quá, hay là cái bạn này sau đó để mà được cái này cái kia. Nhưng mà thật ra là đây là một cái lời chia sẻ rất là thật sự, là khi chúng ta đi làm đó, chúng ta giành được một cái vị trí công việc ở giai đoạn tuyển dụng đã rất khó. Và khi chúng ta vào làm để chúng ta chứng tỏ được năng lực và chúng ta giữ được công việc đó, được một cái sự tôn trọng từ đồng nghiệp, được cái sự respect lẫn appreciation, tức là vừa tôn trọng vừa ghi nhận những cái công lao đóng góp từ một cái vị quản lý của mình, là việc lại càng khó hơn. Và đặc biệt là đối với các bạn mới ra trường. Do đó là nếu chúng ta chỉ ngồi chúng ta chờ đến lúc phân giao một cái nhiệm vụ rồi mình làm đúng theo cái nhiệm vụ đó, và mình expect là người ta sẽ appreciate và người ta giữ mình lại, thì trong cái giai đoạn hiện tại, giống như hôm trước thầy có nói, trong cái giai đoạn mà sau Covid-19 đó, công việc ít lại và người ta có thể cho mình nghỉ việc bất cứ lúc nào. Do đó những cái người như là cái anh này trong cái video, chúng ta sẽ thấy là nếu tất cả các team phải nghỉ hết thì anh này vẫn là cái người mà công ty sẽ giữ lại. Bởi vì không có ảnh thì cái công việc của cái đơn vị đó nó không chạy được. Chính vì vậy là cái mindset và cái attitude của mỗi người khi đi làm việc, làm sao mình cần xây dựng là mình không có cần phải nịnh ai cả, mình không có cần phải lấy lòng ai cả một cách giả tạo, mà bằng một cái cách chúng ta tập trung vào cái vùng ảnh hưởng của mình am hiểu công việc tốt hơn, mình tự chủ tìm hiểu tốt hơn, mình nhìn xung quanh đồng đội mình cần cái gì tốt hơn, và mình sacrifice, thậm chí là mình phải hy sinh luôn thời gian công sức của mình để đầu tư, để mình tìm hiểu cái đó và mình chuẩn bị trước một số thứ vượt khỏi những cái người ta kỳ vọng. Thì đó là cái cách rất là khôn ngoan để chuẩn bị cho cái công việc tương lai của mình. Tức là để mình secure công việc của mình tốt, nhưng mà đồng thời là nó đảm bảo cho mình một cái vị trí mà mình sẽ là người cuối cùng. Nếu phải cho nghỉ hết thì mình sẽ là người cuối cùng mà công ty có thể cho mình nghỉ. Thì đó là một cái bước đi, là một cách suy nghĩ mà đôi khi ở hiện tại, nếu các bạn nhìn ở góc độ hiện tại, các bạn sẽ thấy là mắc gì tôi phải làm như vậy cho mệt, hay là các bạn sẽ suy nghĩ là thôi gắn liền với công ty này chi cho nó mệt, phải làm nhiều theo như vậy. Nhưng mà các bạn nên nhớ là mỗi một cái đoạn đường mình đi qua, mỗi một cái công việc mình trải nghiệm, nó là một phần đời của mình và một cái phần identity. Và khi người ta đã dán cho mình một cái nhãn là bạn đó chỉ chờ việc, rất là thụ động, bạn đó không có tự chủ, bạn đó không có cái commitment, không có một cái hoài bão hay là một cái gì đó mà tập trung để có thể cái gì thấy cho công việc mình nó tốt hơn, thì cái đó nó sẽ lan rộng ra, và sau này mình muốn tẩy đi cái identity đó của mình nó rất là khó. Do đó một trong những cái lời khuyên là chúng ta giảm bớt tập trung vào concern, chúng ta tăng cường cái mối quan tâm và cái năng lượng của mình vào circle of influence, ngay cả đi học hay là đi làm đều như vậy. Và đó là một cái giải pháp mà ở giai đoạn hiện tại có thể các bạn sẽ thấy mình thua thiệt một tí xíu, nhưng mà về mặt lộ trình lâu dài, đó là một cái góc nhìn, một cái suy nghĩ rất là khôn ngoan, và nó hoàn toàn hợp lý cho công ty hay là cho bản thân các bạn cũng như là cho cộng đồng. Bởi vì điều đó nó thể hiện một cái việc là mình muốn phát triển, mình muốn xây dựng, và cái sự trường tồn của mình trong công việc đó nó gắn liền với cái sự phát triển của công ty. Cho nên nó khác hoàn toàn với cái việc là chúng ta
lấy lòng, chúng ta nịnh một cái vị sếp nào đó để mình được ưu ái, nhưng mà mình không đóng góp được gì cả cho công ty. Và nếu mà mình đi theo con đường đó thì thật ra là vị trí công việc của mình nó hoàn toàn không sustainable. Đổi sếp một cái là mình thay đổi vị trí công việc liền, người ta cho mình nghỉ việc liền. Do đó là cái khái niệm về circle of influence nó khá là thú vị để chúng ta phải suy nghĩ. Và điều đó là nếu bây giờ các bạn, thầy yêu cầu các bạn vẽ hai cái vòng tròn của mình ra, mình đang quan tâm cái gì và cái vòng tròn về influence của mình nằm ở đâu. Khi đi làm cũng vậy, mình vẽ ra coi là 80% năng lượng thời gian của mình tập trung cho cái vòng tròn của influence, 20% còn lại cho concern. Còn nếu mà mình thấy 80% nằm ở concern, 70% nằm ở concern mà chỉ dành còn lại cái lỗi chút ép dành cho cái influence thì đó là vấn đề. Và mình phải change, mình phải adjust lại. Right. Các bạn có thể thử cái phần này đối với cái công việc của bạn hiện tại. Okay. So basically that's everything I believe. Như vậy thì từ đầu đến giờ trong cái bài này chúng ta nói về cái gì nhỉ? Những cái yếu tố nổi trội là chúng ta nhìn lại những cái nhiệm vụ hàng ngày mình phải làm. Chúng ta phân loại nó ra. Những cái task đó nó thuộc về những cái nhóm nào khác nhau. Và trên nền tảng những công việc đó chúng ta thấy là có những thứ cố định, có những thứ có lộ trình rõ ràng, có những thứ trên trời rơi xuống unexpectedly, có những thứ mình quyết định, có những thứ ngoại cảnh quyết định. Và làm sao để mình có thể, ai cũng có nhiều việc như nhau, nhưng mà ai cũng có 24 giờ giống như nhau trong mỗi ngày, thì làm sao để mình có thể tận dụng được một cách tốt nhất và hiệu quả nhất cái khoảng thời gian mình có và cái lượng năng lượng mình có để mình làm được nhiều việc như là mình mong đợi. Thì trên cái cơ sở những cái công việc chúng ta đã liệt kê ra đó, thì thầy đã chia sẻ với các bạn hai cái tiêu chí hết sức là quan trọng để mà mình đưa ra một cái quyết định nên làm cái gì và nên ưu tiên công việc nào. Đó là cái tiêu chí thứ nhất về tầm quan trọng, công việc đó có thật sự quan trọng hay không, và thứ hai là cái mức độ cấp thiết để phải xử lý công việc đó. Và dựa trên hai cái tiêu chí đó thì chúng ta có 4 cái ô: hết sức quan trọng và hết sức cấp thiết, quan trọng nhưng không cấp thiết, không quan trọng nhưng lại cấp thiết, và không quan trọng và cũng chẳng cấp thiết. Thì nó cho phép chúng ta nên nhìn và bỏ những cái công việc hàng ngày mình vào, xem coi nó đang nằm ở ô nào nhiều nhất. Và tương ứng với từng ô đó, cái quy tắc chúng ta, mỗi ô chúng ta có một cái quy tắc để chúng ta xử lý khác nhau. Đối với những việc hết sức quan trọng và hết sức cấp thiết thì cái giải pháp là chúng ta phải làm ngay lập tức, không có cách nào tránh khỏi. Làm xử lý hiệu quả càng tốt, càng nhanh càng tốt. Đó là cái việc mình phải làm. Đối với những việc quan trọng nhưng không có cấp thiết, như là việc phát triển bản thân, hay là đối với cái việc mà mình xây dựng các mối quan hệ xã hội, xây dựng cái niềm vui trong gia đình, đó là công việc ai cũng hiểu nó quan trọng, nhưng mà nó không phải là trong một ngày, một buổi hay là một tháng. Thì mình phải lên một cái kế hoạch và một cái lộ trình rõ ràng để mình thực hiện những công việc này. Đối với những công việc không quan trọng nhưng mà cấp thiết thì như thầy nói lúc nãy, có hai cái giải pháp. Nếu mình làm thì mình phải làm cho hết sức gãy gọn, là xong trong thời gian nhanh nhất, càng sớm càng tốt. Còn nếu mình cảm nhận là đồng đội hay là ai đó trong team mình có thể làm thì mình delegate cái task đó, mình giao nhiệm vụ đó cho những người khác làm, mà mình không phải là người làm, để mình tập trung năng lượng cho việc khác. Còn đối với cái quadrant cuối cùng ở cái bottom right hand side là không quan trọng mà cũng không cấp thiết, thì lời khuyên duy nhất là nếu mình delete được hết cùng một lúc là điều tuyệt vời. Còn nếu không, lên một cái kế hoạch rõ ràng, giảm bớt. Bởi vì đó là những cái hạt cát mà nó lấy đi năng lượng, nó lấy đi thời gian của mình. Nếu mà mình có nhiều cát quá, mình không còn thời gian tập trung vào những cái hòn đá quan trọng nhất trong cuộc sống. Thì trên cái nền tảng đó chúng ta cũng đi qua những cái hòn đá lớn trong cuộc sống rồi, đúng không ạ? Nếu mình biết cách sắp xếp ưu tiên những cái hòn đá, và có 7 cái yếu tố quan trọng nhất trong cuộc sống mình, hồi nãy thầy có chia sẻ. Xong trên cái nền tảng đó thì chúng ta cũng tìm hiểu thêm về hai cái vòng tròn concern, tức là vòng tròn và những mối quan tâm, và thứ hai là vòng tròn mình có thể control và ảnh hưởng. Và cái lời khuyên đưa ra ở đây là làm sao để mình xác định được là cái năng lượng và cái thời gian của mình nó phải nằm ở cái vòng tròn ảnh hưởng và control nhiều so với cái vòng tròn concern. Bởi vì vòng tròn concern là mình chỉ có thể react lại, mình phản ứng lại, trong khi cái vòng tròn influence mới là cái vòng tròn xứng đáng để chúng ta tập trung vào. Right. Đó là những thứ mà thầy nghĩ là
khi nói về quản lý thời gian, khi nói về ưu tiên công việc, về cơ bản, chúng ta có thể vẽ ra mỗi ngày ở cái góc nhà của mình đâu đó là hôm nay mình làm những việc gì, nó đang nằm ở cái current nào trong cái bảng 4 cái góc độ đó. Và khi mình làm cái chuyện gì đó, mình cứ hỏi bản thân mình là cái này là vòng concern hay là cái vòng influence. Dĩ nhiên không phải là cấm tuyệt đối chúng ta không có được quan tâm tới cái vòng tròn concern, nhưng mà nó chỉ chiếm một cái tỷ lệ nào đó chấp nhận được thôi, chứ không thể nào là chúng ta tập trung quá nhiều cho concern mà cái influence của chúng ta lại quá ít. Right. Và đây là ba cái slide cuối cùng mà thầy muốn các bạn, nó cũng là những cái chia sẻ mà mang tính chất cá nhân, nhưng mà thành thật mà nói là thầy muốn các bạn xem và các bạn để ý. Và dĩ nhiên không phải bạn nào cũng có thể đồng thuận, nhưng mà một trong những cái điều mà thầy kỳ vọng là đâu đó trong tập thể của các bạn, ít nhiều có những bạn cảm nhận là cái cách sống của mình hiện tại nó chưa ổn, và làm sao để mình có thể điều chỉnh bản thân mình để cho mình sống cho tốt hơn, mình học cho tốt hơn, mình mạnh khỏe hơn, mình thấy cuộc sống có nhiều niềm vui hơn, và mình tự tin hơn cho cái tương lai của mình, và để đảm bảo là mình xây dựng từng bước cho cái tương lai của mình tốt hơn. Thì như thầy nói có 3 cái slide. Ở cái slide thứ nhất này, nếu các bạn nhìn ở đây đó, nó có một cái đường link dẫn qua một cái YouTube TED Talks. Và đây là một cái TED Talks mà thầy nghĩ xứng đáng để xem, mặc dù là thầy không có cho các bạn chiếu tại vì nó khá dài. Cho các bạn coi cái tiêu đề của cái bài TED Talk này là Multiplying Your Time, tức là một trong những cái quan điểm rất là critical của cái anh này là anh nói chúng ta không có quản lý được thời gian, bởi vì thời gian nó không thuộc về chúng ta chỉ quản lý được những cái gì thuộc về mình thôi. Do đó cái mình quản lý là quản lý chính bản thân mình và cái cách mình sử dụng thời gian, chứ không phải là mình quản lý được cái thời gian. Thời gian nó là một cái vị thế trung lập, nó độc lập với mình, nhưng mà mình hoàn toàn có thể nhân số lượng thời gian mình lên. Cái khái niệm mà nhân thời gian nó khá là thú vị. Và cái argument của ảnh là nếu mà ai ở bên đạo Công giáo đó, thì anh nói là nếu mà bạn dở cái Bible ra, bạn dở cái Kinh Thánh ra, thì trong đó nó có một cái lời khuyên đầu tiên từ Đức Chúa Trời gửi xuống, đó là cho tất cả nhân loại, đó là bạn phải là người hết sức fruitful và productive. Bạn phải là cái người mà sống có ích, tái tạo ra được nhiều thứ cho cuộc sống, nhưng mà bạn phải nhân rộng cái đó ra. Và cái khái niệm nhân rộng của ảnh cũng khá là interesting. Ảnh so sánh và đối chiếu giữa hai cái khái niệm là procrastinate on purpose. Hồi nãy chúng ta gặp thuật ngữ này rồi đúng không các bạn ha? Procrastinate có nghĩa là cái trạng thái mà mình làm biếng, mình chẳng muốn làm gì cả, mình trì hoãn cái việc đó, mình biết là phải làm đó, quan trọng á, nhưng mà mình chẳng muốn làm, tâm trạng của mình không thích làm. Và bởi vì mình not feel like doing it, thì đối với ảnh cái procrastinate mà vì cảm xúc mình không muốn làm là cái mà nó sẽ giết mình và nó ngăn cản sự thành công của mình. Còn cái khái niệm mà ảnh promote, ảnh muốn bảo vệ là procrastinate on purpose. Chúng ta trì hoãn cái việc đó có mục đích, bởi vì chúng ta có quá nhiều thứ phải xử lý. Và nếu mình cân đo đong đếm dựa trên những cái nãy giờ mình nói, cái cách mình ưu tiên công việc đó, nếu mình xác định việc này hiện tại chưa phải là lúc để xử lý, thì mình nên trì hoãn cái việc đó lại. Và bằng cách trì hoãn cái việc đó để mình tập trung vào cái việc khác lớn hơn, quan trọng hơn và cấp thiết hơn, thì nó sẽ giúp mình đầu tư. Cái công việc mình xử lý hôm nay nó sẽ giúp cho mình tiết kiệm được cái thời gian của ngày hôm sau, hay là của tuần tới, hay là của tháng tới, hay là của năm tới. Thì cái khái niệm mà anh ta đưa ra ở đây là you multiply your time by giving yourself the emotional permission to spend time on things today that give you more time tomorrow. Tức là mình cho mình cái sự cho phép về mặt cảm xúc đó, hôm nay tạm hoãn việc này để đầu tư vào cái công việc này. Nhưng mà bằng cách đầu tư vào công việc này thì chúng ta ngày mai chúng ta sẽ tiết kiệm được nhiều thời gian hơn để xử lý những công việc tiếp tục follow up phía sau. Tức là ngày hôm nay nó sẽ giúp mình lớn lên, nó xây dựng cho mình ngày mai, và ngày mai mình sẽ giảm được thời gian để chuẩn bị cho một cái việc gì đó. Thì đối với anh ta, nó là một cái việc mà nó là cấp toán nhân đối với thời gian của mình. 24 giờ nó không tăng, nhưng mà cái hiệu suất và cái việc tinh giảm thời gian của mình nó sẽ giúp mình sống tốt hơn và có nhiều thời gian để làm những cái việc mình muốn hơn. Thì đây là một cái bài anh present rất là hay, anh nói về cuộc sống cá nhân, anh rất là dí dỏm, do đó cũng worth watching.
Cho nên nếu có thời gian các bạn có thể dành khoảng 10 mấy phút coi cái TED Talk này. Rồi, đó là cái slide thứ nhất. Cái slide thứ hai, đây là những cái final comments cho cái khóa học này. Thầy mượn cái lời nói của cái anh trong bài TED Talk thầy mới vừa nói với các bạn. Chúng ta không quản lý được thời gian. Thật ra quản lý thời gian hay là quản lý công việc, cơ bản nó là quản lý cá nhân mình thôi. Mình quản lý bản thân mình tốt, mình quản lý những cái công việc liên quan tới cuộc đời mình tốt, mình xác định được những thứ quan trọng trong cuộc đời mình tốt, thì mình sẽ có nhiều thời gian rộng rãi thênh thang hơn để làm những việc khác. Và khi mình tập trung cho một cái việc gì đó lớn hơn và tập trung cao độ hơn thì mình sẽ làm việc tốt trong công việc của mình. Do đó cái khái niệm quản lý thời gian nó không thuyết phục đối với nhiều người. Mà quản lý thời gian hay là quản lý công việc, cơ bản cái nền tảng duy nhất mà chúng ta đảm bảo được hai yếu tố đó là quản lý bản thân mình tốt hơn. Do đó cái mà thầy muốn các bạn làm là suy nghĩ lại về bản thân mình tí xíu và refocus, tức là xác định lại trong cuộc đời mình cái gì quan trọng, cái gì không quan trọng, và focus lại. Nếu chúng ta xác định cái vòng tròn ảnh hưởng của mình hiện giờ mình không tập trung thì mình phải bắt đầu phải làm cái bản action plan, thay đổi lại, tập trung cho những cái đó nhiều hơn. Reinvent bản thân mình. Đôi khi thì có cảm giác các bạn bây giờ không có tự tin vào bản thân mình nhiều lắm. Các bạn không có một cái growth mindset là hôm nay mình không giỏi nhưng mà ngày mai mình giỏi. Hôm nay mình không đặc biệt nhưng mà ngày mai mình đặc biệt. Hôm nay mình chưa tự tin nhưng mà từng bước mình đầu tư vào đúng cái mình cần đầu tư thì mình sẽ reinvent được bản thân. Mình xây dựng cái sự tự tin của mình được nhiều hơn. Mình cảm thấy mình hoàn toàn có đủ năng lực và niềm tin để bước ra cuộc sống để mà đi xin việc. Thì cái process mà rethinking, refocusing rồi reinventing bản thân là cái mà trong suốt cuộc đời mình sẽ làm rất nhiều các bạn. Ở một thời điểm nào đó chúng ta sẽ phải làm. Nhưng mà cái thầy kỳ vọng nhiều hơn ở các bạn ở giai đoạn hiện tại là gì? Understand yourself better. What is your belief? What is your value? What is your identity? What are the gifts that you have? Gifts ở đây không phải là món quà mà là cái mình sinh ra mình được trao truyền sẵn có là cái gì? Đôi khi mình chẳng phải làm gì to tát cả, mà mình cần hiểu bản thân mình rõ hơn để có thể mình phát huy được hết những cái potential, những cái tiềm năng trong mình có. Và bắt đầu lại từ việc understanding yourself and based on that set your goals. Từ đây đến cuối năm mình đạt cái gì, hết năm thứ 3 mình phải được cái gì, hết năm thứ 4 mình phải được cái gì để mình có thể tự tin đi ra trường mình làm được cái đó. Nếu mình không biết phải làm cái đó như thế nào, mình đi tìm ở đâu, mình gặp ai để hỏi, xung quanh mình ai có thể cho mình những câu trả lời. Mình phải active hơn, mình phải initiative, tự chủ hơn trong việc đi tìm những cái trợ giúp đó. Xung quanh mình sẽ có rất nhiều người họ sẵn sàng, họ cho advice để mà có thể giúp mình định hướng được cái đó. Cái khó hơn là sau khi mình đặt ra được cái mục tiêu trong cuộc sống, learn to control, learn to discipline. Và thầy repeatedly tells you all the time cái yếu tố này. Gần như một trong những cái mối lo ngại lớn nhất đối với cái thế hệ của mình bây giờ là thiếu discipline, thiếu control đối với bản thân. Mình tập trung vào cái concern nhiều hơn, mình tập trung vào những cái cảm giác thoải mái nhiều hơn, nhưng mà cái tính kỷ luật đối với bản thân mình có vẻ chưa có thật sự đủ để mà giúp mình xây dựng một cái lối sống mà giúp mình đi về phía đạt được những cái mục tiêu tốt hơn. We need to learn to build up our best identity. Mỗi người luôn luôn có một cái công ty, nó có một cái brand name của nó. Xây dựng cái thương hiệu của công ty thì mỗi người chúng ta cũng có một cái brand name. Bạn là ai, người ta nhìn bạn, người ta nhớ ngay đến cái gì, đó là cái identity của mình. Và mình muốn identity của mình như thế nào thì mình phải build hàng ngày mình xây dựng, mình cư xử, mình phát triển như thế nào. Chứ không phải tự nhiên trên trời nó rớt xuống cái identity của mình. Right. And then we have to learn to reinvent, to learn to make use of the best of our potential. Và để cái mục đích cuối cùng là mình có một cái meaningful and valuable life. Chứ không phải là đến một cái lúc nào đó mình ngẩng đầu mình nhìn lại cuộc sống mình thấy sao mình waste bao nhiêu năm, mình chẳng học được cái gì, mình chẳng làm được cái gì. Thì đó là một cái điều mà đáng tiếc. Vậy đó là đây là một cái lộ trình mà nó sẽ khó chứ nó không dễ, và nó đòi hỏi mỗi người phải có strategy, phải hết sức là kiên định và phải kỷ luật với bản thân thì mới có thể làm được. Đây là cái lời khuyên hết sức là thầy có thể nói là rất là chân thành, và từ cái quan sát thầy làm việc với rất nhiều bạn trẻ đến xin việc với những người đồng đội rất là trẻ, và đa phần những cái bạn mà fail trong cuộc sống hiện tại đó là thiếu tính tự chủ,
thiếu tính kỷ luật với bản thân, không có một cái tầm nhìn rõ ràng là mình muốn xây dựng đi về đâu. Nhưng mà thứ hai đó, quay trở lại câu chuyện trong cái bộ phim hồi nãy đó, các bạn hay muốn phần hơn thuộc về mình, ít khi nào các bạn chịu cái phần thiệt về mình. Mặc dù trong bộ phim nó cho chúng ta thấy là ở một thời điểm nào đó, nếu mình chịu đầu tư, mình làm vượt xa hơn một tí xíu để mình phát triển bản thân, đồng thời mình tăng cường cái influence của mình lên, về mặt lâu dài mình sẽ là người thành công. Và cái thiệt đó nó short term chứ không phải là long term. Right. And the last one. Và nếu các bạn thật sự không biết nên bắt đầu từ đâu, thì đây là 10 hay là 11 cái lời khuyên mà thầy nghĩ nó phải là một cái to-do list. Một vài thứ nhìn có vẻ rất dễ nhưng mà thật ra là không dễ đối với nhiều bạn. Và đây là một cái challenge mà các bạn có thể thử xét coi mình có thể làm được chuyện gì. Đây là những thứ mà thầy nghĩ là có khi trước ra trường mình phải làm hết những thứ này. Có khi là trong 5 năm sau khi mình ra trường mình sẽ phải làm được bằng được cái việc này. Thứ nhất là đối với những bạn nào mà chưa thật sự hoàn thành, tức là mình đọc sách, một cái cuốn sách mà đúng với cái chủ đề mà mình yêu thích, mình cầm mình đọc một cách đàng hoàng từ đầu cho đến cuối, hiểu rõ ràng tận tường, và dựa trên những gì trong quyển sách đó chia sẻ, mình reflect vào bản thân mình, suy nghĩ coi những cái quyển sách đó nó nói đối với bản thân mình như thế nào. Thử xem mình mất bao nhiêu thời gian để đọc một quyển sách đàng hoàng và hoàn thành một cái quyển sách một cách hết sức là properly. Đó là cái việc đầu tiên có thể challenge. Learning about a significant person thoroughly. Chúng ta không cần thần tượng ai khác, nhưng mà chúng ta cần biết xung quanh mình từ cổ chí kim, từ cuộc sống ngày xưa cho đến hiện tại, có những người nào được coi là significant, những vị hero nào, những người nào có đóng góp cho xã hội thật là lớn, để mình nhìn cái cuộc sống nó rộng hơn một tí xíu. Và mình thử tìm hiểu tận tường về cuộc đời của một người nào đó, thử xem coi là họ đã đóng góp cuộc sống như thế nào. Ai thích Bác Hồ có thể đọc về Bác Hồ, ai thích Bill Gates có thể đọc về Bill Gates. Thầy gần đây thầy đọc một quyển sách về một cái ông mà có đóng góp cực kỳ lớn cho Việt Nam, mặc dù ông là người Thụy Sĩ lớn lên ở Pháp. Đó là cái ông Alexander Yaxin, cái người mà phát hiện ra thành phố Đà Lạt. Tất cả những thứ chúng ta ăn hiện tại ở Việt Nam từ Đà Lạt là của ông mang về xây dựng cho thành phố Đà Lạt. Ông sống ở Nha Trang, cuối cùng ông qua đời ở Nha Trang, ông mất, ông chôn ở Nha Trang. Những cái viện mà hiện giờ trong mùa Covid-19 nó trở thành đóng vai trò đầu não trong việc thử nghiệm, xét nghiệm, đó là các cái viện Pasteur, cũng là công sức của ông mang về từ nước Pháp. Và ông đóng góp rất nhiều cho Việt Nam, nhưng mà gần như tới 30 mấy tuổi thầy mới thật sự tìm hiểu ngọn nguồn về cuộc sống của ông này. Và ông là một trong những người mà phát minh ra cái, bởi vì ông là bác sĩ, cho nên ông đã phát minh ra cái huyết thanh để trị bệnh dịch hạch, mà một cái trận đại dịch nó giết chết gần 20 triệu người trên toàn cầu vào thời đó. Tức là ông là một người cực kỳ giỏi, nhưng một cái trái tim rất lớn. Khi mà mình được đọc về một cái vài significant person như vậy thì nó cho mình suy nghĩ thoáng hơn, nó cho phép mình vượt xa những cái đời thường của mình hơn các bạn. Một cái việc thứ ba là nếu ai chưa từng bao giờ duy trì được cái việc tập thể dục với bản thân mình qua khỏi 2-3 tuần, 4 tuần, thì hãy thử challenge bản thân mình duy trì ngay cả simple form of exercise, chạy bộ 500 m một ngày cũng được, nhưng mà phải duy trì mỗi ngày trong vòng 1 tháng, thử xem mình có vượt qua được bản thân mình ở cái đó hay không. Cái việc thứ tư hoàn toàn ai cũng có thể làm. Thử về nấu một bữa ăn cho gia đình, thử xem các bạn có thể làm được không. Có khi hồi đó giờ mình toàn để cho ba mẹ nấu ăn cho mình, hoặc là họ mua thức ăn về cho mình, nhưng mà chưa bao giờ mình dành toàn tâm toàn ý mình nấu thử một bữa ăn cho gia đình trọn vẹn, thử xem thế nào. Thử coi các bạn challenge bản thân được hay không. Challenge thứ 5 là growing a tree or a plant hay raising a pet. Cái này suy nghĩ cẩn thận. Trồng một cái cây gì cũng được, cây lâu năm cũng được, cây hoa cũng được, hay là nuôi một cái con thú cưng, để chúng ta học cái cách quan sát, chúng ta để ý tới mọi thứ xung quanh cho tốt hơn. Chúng ta nuôi một con vật, trồng một cái cây, chúng ta học cách care những cái thứ xung quanh tốt hơn. Chúng ta học quan sát coi nó đang tốt hay là nó không tốt, hay là nó sắp chết. Chúng ta nuôi một con vật, chúng ta phải chịu trách nhiệm với con vật đó, để xem coi khi mình chịu trách nhiệm cho một người thứ hai trong đời, hay là một cái sinh mạng khác trong đời, thật sự mình có làm được chuyện đó hay không. Right. Với cộng đồng, mình phải tham gia một chương trình thiện nguyện nào đó, để mình thấy mình có thể cho đi, cuộc sống mình có giá trị, mình là một cái người useful trong cộng đồng, chứ không phải là mình chỉ biết đến mình.
Đó là cái challenge thứ 6. Challenge thứ 7 để xây dựng mình trở thành một người rất là đặc biệt. Có khi mọi người giống nhau hết về mặt kỹ năng, kiến thức, về mặt trải nghiệm. Nhưng mà đôi khi đi xin việc mình chỉ cần có thêm một cái tài lẻ, mình có một cái kỹ năng gì đó mà rất là đặc biệt và chỉ có mình dành thời gian đầu tư lên mạng, tìm hiểu, đi thăm cái trung tâm nào đó nó dạy cái đó và có thể là đầu tư để mình học mà master luôn, tức là mình trở thành một cái expert về lĩnh vực đó. Đôi khi bao nhiêu đó nó cũng chứng tỏ cho một cái nhà tuyển dụng thấy rằng một khi các bạn thích cái gì, các bạn sẽ học toàn tâm toàn ý trọn vẹn cho đến mức các bạn thật sự master được cái skill đó. Đó là cái challenge thứ 7 mà tôi muốn đặt ra cho các bạn. Cái thứ 8, cái này nghe có vẻ dễ nhưng mà đối với các bạn trẻ đôi khi nó không dễ. Bạn hãy dành trọn một ngày bạn sống một mình, không nói chuyện, không có ai tiếp xúc với bạn trong ngày đó cả. Không có Facebook, không có Zalo, không có TV, không có laptop. Làm sao bạn handle 24 hours by yourself nhưng mà không được có cảm giác thiếu thốn, không được có cảm giác fidget, tức là bồn chồn mình thiếu cái này, mình phải có cái kia, mình phải chạm cái nọ, mình phải nghe tiếng này, mình phải nghe tiếng kia. Thử xem 24 tiếng sống trọn vẹn với bản thân các bạn làm được hay không. Right. Number 9, challenge. Bỏ điện thoại qua một bên, bỏ laptop qua một bên. Cảm nhận thử xem mình có thấy an ổn hay không. Hay là cảm giác mình thiếu rồi, bồn chồn 2 phút sau mình phải đụng cái điện thoại mình mới cảm thấy mình thấy ổn được. Thì thật ra đó là một cái dạng addiction mà chúng ta phải cai các bạn. Spending challenge thứ 10. Thử một lần nào đó dốc hết tất cả những số tiền bạn có saving giúp một người nào đó, có thể gia đình hay là bạn bè, để có cảm giác là mình cho đi tất cả những thứ quý giá với mình hiện có thì mình sẽ cảm giác như thế nào. Và challenge thứ 10 có thể trong lớp mình sẽ có nhiều bạn làm được việc này. Hãy viết một cái quyển sách, viết cho bạn thôi, không cần viết publish. Hay là viết một cái câu chuyện gì đó mà dành hết toàn tâm toàn ý để ra một câu chuyện. Ai thích viết thơ thì viết một bài thơ, ai thích bài hát thì viết một bài hát. Để xem coi mình produce được một cái gì đó cho cuộc sống của mình hay không. Và tôi nghĩ là khi các bạn vượt qua được những cái challenge này đó, tự động các bạn sẽ nhìn thấy được rằng có nhiều thứ khá là thú vị trong cuộc sống. Có nhiều cách để spend thời gian của mình. Có nhiều thứ mình phải đầu tư tốt hơn cho tương lai, cho bản thân hiện tại. Có nhiều người xung quanh cần tới cái sự quan tâm của mình hơn. Và như thầy nói ngay từ ban đầu đó, công việc là một phần của cuộc sống. Và cân bằng với công việc. Thật ra câu hỏi ngay từ đầu thầy đặt ra, mặc dù thầy không nói là câu hỏi đó sai ngay từ đầu, là làm sao để balance giữa cuộc sống với công việc. Nhưng mà thật ra câu hỏi tốt hơn để hỏi là làm sao để công việc trở thành một phần đời mà mỗi lúc mình đi làm, mỗi ngày mình đi làm, mình cảm nhận nó là một cái niềm vui và nó là một phần tất yếu của cuộc sống. Chứ mình không phân biệt tách bạch giữa cuộc sống, giữa hưởng thụ, giữa enjoy, giữa entertainment với working. Khi nào mình vẫn còn cái sự phân định đó thì cái cảm giác fulfillment, cái cảm giác gọi là enjoy trọn vẹn với công việc vẫn sẽ không có. Do đó là trong phạm vi của một cái khóa học này nó khá là ngắn thì dĩ nhiên mình không thể cover được nhiều. Và như thầy có nói ngay từ đầu là cái mục tiêu của khóa học này, thứ nhất là thầy muốn raise awareness. Thầy muốn các bạn có cơ hội reflect lại, suy nghĩ lại về con người, về bản thân mình. Và đâu đó để xem lại coi cái ý thức về bản thân và dự kiến của công việc tương lai mình nó như thế nào và có cần điều chỉnh cái gì hay không. Và trên cơ sở đó thì thầy chia sẻ thêm một số cái mô hình, một số cái kiến thức để làm cái nền tảng để chúng ta không phải để chuẩn bị cho công việc không đâu các bạn, mà là chuẩn bị cho cả cuộc sống của mình, bởi vì công việc của cuộc sống nó là hai phần không có thể tách rời với nhau. Okay, so I think that's basically all of the fundamental, all of the main parts that I would like to share with you within the scope of this subject. And as I said in the email, I would really love to run a face-to-face direct classroom seminar with you guys again in the future if you feel needed when COVID-19 is under better control. So what I want to do next with you is I'm going to send you the assignment. That's the final reflection based on the video you watched today, which is pretty long.
And then I would also set a timetable so that I can be available online and you can gain access to me to ask questions as well as to discuss and debate whatever you want. And if you think that's valuable to you. So again, I would like to thank all of you. Thank you very much for having those very short, but I think I have enjoyed working with you to some extent. And I wish you all the best in the future. And hopefully we can have some people who joins me in the online class when I schedule for you to ask questions later on, maybe on Friday. So good luck with your future, and I hope to see you again soon around campus. Okay, take care, everyone.